chuyển sang cái phần đó là viêm gan siêu vi D. Đối với viêm gan siêu vi D nó là cái gì bạn? Thì bây giờ thầy cũng mô tả cho bạn hiểu nha. Về cơ chế lây của nó cũng theo đúng cái BC là theo đường máu và đường quan hệ tình dục không an toàn, hay là còn gọi là đường da niêm đó. Thì các bạn thấy rằng là virus của nó là HDV. Bữa thầy nói các bạn, thầy bị các bạn cho thầy một cái câu như thế này nè. Thầy mục đích là muốn cho các bạn hiểu cũng như về nhà các bạn làm. Các bạn kể tên 5 loại bệnh truyền nhiễm mà do tác nhân virus gây ra. Thầy tưởng đâu có những bệnh ví dụ như là bại liệt nè, hoặc là thủy đậu nè. Nó kể cho thầy 5 căn bệnh đó là viêm A, viêm B, viêm C, viêm D, viêm E. Đúng các bạn, mà thầy không nói nên lời luôn. Đúng không? Cho nên các bạn hiểu rằng là đây cũng là do virus, được chưa? Đường lây truyền của nó như BC, nhưng mà thầy giải thích cho bạn cơ chế viêm gan D như sau, nó nguy hiểm như thế nào. Thì đối với cái virus viêm gan D các bạn, thì cái lõi trong cái lõi phân tử ARN của nó chưa hoàn chỉnh, mà chưa hoàn chỉnh thì bản thân của nó không có khả năng nhân đôi và sao chép lên được, các bạn nhớ này ha. Thì nó cần phải nhờ vào một cái vỏ kháng nguyên, HBsAg chính là vỏ kháng nguyên của virus viêm gan B, để nó đi vào bên trong và nó mượn cái sợi ARN của viêm gan B đó các bạn, để nó nối vào và bắt đầu nó tiến hành nó nhân đôi lên, giống như các bạn thấy gọi là hiện tượng là đi sinh nhờ đó, các bạn nhớ cái này ha. Vậy cái việc mà cái người này bị nhiễm viêm gan D hay không á, thì dựa trên hai cơ chế đó là đồng nhiễm và bội nhiễm. Đồng nhiễm có nghĩa rằng là bệnh nhân này phải đang nhiễm viêm gan B họ mới có khả năng nhiễm viêm gan D. Thứ nhất. Cái thứ hai là bệnh nhân này đã từng nhiễm viêm gan B rồi, sau này họ có khả năng bị nhiễm viêm gan D, được chưa? Bởi vì bản thân viêm gan D, các bạn thấy virus của nó cần phải nhờ vào chính cái lõi của virus viêm gan B để nó có khả năng sao chép lên được, nhớ điều này ha. Cho nên khi mà chúng ta mắc viêm gan siêu vi D thì chúng ta phải hiểu rằng là bệnh nhân này đang trong trạng thái là đồng nhiễm hay là bội nhiễm. Bây giờ thầy hỏi ngược lại, đồng nhiễm là gì, có nhớ không? Để sau này chúng ta nghe cụm từ này cho quen. Đồng nhiễm là gì? Đồng nhiễm siêu vi D là cùng mắc viêm gan B và viêm gan D ạ. Cùng một lúc luôn. Ví dụ như là khi đó họ chưa bị gì cả, nhưng khi họ quan hệ tình dục không an toàn mà cái người kia bị nhiễm viêm gan B, đúng không nào, họ có nguy cơ nhiễm B và D cùng một lúc luôn, là đồng nhiễm. Còn bội nhiễm ở đây là gì? Bội nhiễm là cái người này đã bị nhiễm viêm gan B rồi, nhưng mà lúc này các bạn thấy họ rất có nguy cơ họ nhiễm viêm gan D, bởi vì viêm gan D lợi dụng cái thời cơ đó để nó sao chép lên, các bạn nhớ điều này ha. Cho nên đó là đặc trưng của viêm gan D, được chưa? Vậy khi mà người này bị viêm gan D rồi thì đa phần là trên nền của bệnh nhân, không phải đa phần nữa là gần như 100% luôn các bạn, viêm gan B, nhớ điều này. Nhớ nha, mai mốt á, các bạn sẽ làm bài trắc nghiệm á, thì thầy sẽ hỏi những cái đặc trưng của mỗi căn bệnh đó để chúng ta nghe, chúng ta hiểu nó lây qua bệnh gì, lây qua đường gì, đúng chưa? Ví dụ một người họ kêu ta bị mắc siêu vi D các bạn, viêm gan siêu vi D, thì các bạn cùng cần biết họ rằng là chắc chắn là mày đã bị viêm gan B rồi, hoặc là đang bị viêm gan B, nhớ điều này. Mà các bạn biết hiện tượng mà đồng nhiễm không các bạn, là nguy cơ gây xơ gan rất là cao. Bởi vì lúc này các bạn thấy rằng là nếu như mà bạn đang trong cái giai đoạn bạn bội nhiễm á, bạn từng nhiễm D, nhiễm B, sau đó bạn mới nhiễm D đó, thì chỉ có một cái D nó hoạt hóa, tại vì B của bạn có khả năng ở trong trạng thái đó là gì? Không hoạt động. Nhưng mà bạn đồng nhiễm đó các bạn, thì lúc này B và D cùng tấn công vào cái tế bào Kupler ở gan luôn. Mà bạn biết rồi, tế bào Kupler là một dạng đại thực bào ở gan, có chức năng đó là bắt cũng như là nó ăn luôn, tức là nó xử lý diệt luôn toàn bộ vi khuẩn cũng như là tác nhân gây bệnh. Nên thầy nói vui như thế thôi. Thì lúc này các bạn thấy rằng là nó tấn công toàn bộ tế bào Kupler, thì lúc này vi khuẩn, virus cũng như là tác nhân ở gan nó sẽ gây tổn thương lên cái nhu mô của gan, gây nên trạng thái là xơ gan. Cho nên lúc này các bạn thấy cái nền mà đồng nhiễm D các bạn chuyển sang giai đoạn xơ gan rất là dễ, rất là nguy hiểm, nhớ này ha. Rồi, đó là viêm gan siêu vi D. Thầy điểm nhanh xíu nha, chứ không học một hồi thầy quên giờ quên giấc mất. Rồi, điểm nhanh nè.
Khánh Linh. Của truyền nào? Khánh Linh, Thiên Vi. Khánh Linh, Thiên Vi có không em? Thầy nói các bạn ha, các bạn học file á, các bạn đọc vô các bạn hiểu gì đâu. Nếu bạn không đi học, các bạn không nghe thì các bạn có file như không? Tại sao các bạn không cố gắng bạn học? Môn vệ sinh phòng bệnh thầy báo cho bạn là môn dễ nhất rồi đó, đúng không? Tại do nó là môn cơ bản mà. Cố gắng học đi. Thầy muốn làm như thế tại vì các bạn học online á, ở trường sao được, còn học online các bạn thấy các bạn khi các bạn chủ quan. Học ở trường chưa chắc đã hiểu, học online các bạn sẽ giảm đi cái khả năng hiểu biết của bạn rất là nhiều rồi, thiệt thòi rồi. Nên thời điểm này nhà về tự tìm hiểu, tự học. Cho slide là các bạn chủ quan, các bạn ý. Nên thầy bực nhất cho slide các bạn là vậy. Ví dụ như thầy dạy bên giải phẫu sinh lý á, cái phần hormone cortisol á, thầy chỉ viết vỏn vẹn chức năng của cortisol 3 chức năng thôi: chống viêm, chống dị ứng, ức chế miễn dịch. Mà khi thầy kêu bạn nêu chức năng sinh lý của cortisol, đi chép đề viết ra 3 cái câu đó, thầy nói thẳng luôn bạn không điểm luôn, chứ không có khả niệm là không phải 25 đâu. Các bạn làm vậy thì bạn chủ quan ý nên thầy mới bực đó, thầy mới ghét các bạn đó. Một câu thôi, một cái hình thôi, hoặc là một chữ thôi, chúng ta đi hiểu gì. Các bạn hiểu mà các bạn nói theo ý của bạn điểm còn cao á, thầy nghe mặc dù từ của bạn lụng cũng á, nhưng mà thầy kêu bé này còn hiểu bài, nó còn học bài tập trung nè. Còn nhiều trường hợp ha, đi lên trên mạng search cướp sao, thầy đi lấy nguyên cái bản Word đó, thầy lên trên cái phần kiểm tra đạo văn á, trên 80% đúng chữ luôn các bạn. Trời ơi kinh khủng chưa. Bạn học, thầy không hiểu là mục đích các bạn học để làm gì. Nên thầy nói thì các bạn học y á, nó đòi hỏi các bạn học nó khắt khe lắm, chứ không phải là kiểu như các bạn học cái lơ tơ mơ cái lớp trước ai sao thầy không biết, nhưng mà riêng thầy nói thẳng với các bạn như thế đó. Học cho nó nghiêm túc lên. Ngày xưa các bạn còn sướng là bây giờ là còn ghi âm, còn nghe được thầy giảng lại. Ngày xưa thầy cô thầy nói một từ thôi, thời đó xài cái 1202, chụp hình còn không chụp được nữa, lấy đâu mà quay ghi âm lại. Lúc đó đi đâu mà Google làm gì có như các bạn bây giờ, tra ra lên thư viện tìm từng chữ để mà đọc đó. Nó chạy. Các bạn phải học vậy nó mới ra được, nó mới nên người được các bạn á. Các bạn ngồi các bạn cứ đi, các bạn ý vô slide xong rồi các bạn chả thèm làm quan tâm gì hết thì thôi các bạn học. Thầy nói thẳng, người thường ở nhà người ta họ nhìn vô họ cũng làm được, đúng không? Học đừng có quan trọng là đi kiếm điểm, quan trọng là biết điều gì. Thầy nói thật các bạn, ngày xưa thầy học cái môn gọi là giải phẫu bệnh á, môn pháp y á, thầy vỏn vẹn ở 5 điểm thôi các bạn, nhưng mà thầy rất là mừng. 5 điểm đúng là cái thật sự của thầy thời đó. 5 điểm môn pháp y nó khó cỡ nào đó, chứ đâu cần nhất thiết là phải 7, 8, 9, 10 điểm mà không biết cái giống gì đâu. Thầy nói thật các bạn. Rồi thầy điểm danh lại nào: Khánh Linh, Thiên Vi, Thái Hiểu. Dạ Thiên Vi có. Thái Hiểu có không em? Thiên Vi có thầy ơi. Rồi chờ thầy xíu. Thái Hiểu, Tiến Đạt. Dạ có. Gia Hân. Dạ có. Thái Phúc. Dạ có. Thanh Thuận. Dạ có. Quang Chuẩn. Dạ có. Triều An. Dạ có. Thành Đoàn. Dạ có. Hồi xưa kiếp không kịp là đi xin tài liệu photo từ thầy cô. Bạn hay quá ha. Các bạn biết rằng là thầy cô là những người viết sách. Các bạn có biết rằng là đâu phải thầy cô nào họ cũng cho tài liệu các bạn đâu. Đâu phải cho tài liệu là nhiệm vụ họ cho đâu bạn, đúng không? Hồng Nhân. Dạ có. Nguyễn Thị Nhi. Dạ có. Nguyễn Thị Na. Dạ có. Nguyễn Thị Na.
Dạ nó có thầy. A đúng không em? Rồi Hồng Thắm, Dạ có. Thái Bảo. Dạ có. Rồi chờ thầy xíu. Xuân Binh, Có thầy. Yến Nhi, Dạ có. Chí Thiện, Chí Thiện có không em? Dạ có. Kim Nhung, Dạ có. Thanh Sang. Dạ có thầy. Chờ thầy xíu. Kiều Sủng, Có thầy ơi. Quý Hưng, Có thầy ơi. Cẩm Long. Có thầy ơi. Rồi cổ truyện 2. Thầy ơi, cổ truyền 103 có thầy. Tên gì? Lớp cổ truyền 1 Khánh Linh 103. Không biết học đâu mà vô xong điểm danh rồi đi ra đúng không? Nãy giờ vô không có được, phòng 100 người không có vô được, mới vô được đó. Lớp này làm gì tới 100 người, chỉ có 80 mấy người thôi. Bạn nào không phải lớp này các bạn đi ra ngoài đi, cho các bạn khác Hồi học. nãy là tới 100 người lận á. Trang Quỳnh. Dạ có. Đăng Khoa. Dạ có. Chí Thiện. Có. Trang Nghiêm. Dạ có thầy. Vũ Thắng. Dạ có. Dạ có. Ngọc Hoài. Dạ có. Nguyễn Thị Bình. Dạ có. Chí Đại. Dạ có. Hạ Long. Có. Lớp y sĩ. Nguyễn Thị Bích Mai đó thầy ơi. Sao bạn? Y học cổ truyền năm 2 ạ. Còn Tên Nguyễn gì Thị ạ? Bích Mai nữa. Nguyễn Thị Bích Mai. Bích Mai ở đâu ta? CT 112002. 202 à? Dạ 202 2002 Ba số cuối của chị là gì? 212. 212 mới vào hay sao chị? Không, vẫn học 2 tuần nay. À đây bên này, nó nằm bên cái này. Bên dưới đấy. Rồi. Dạ. Ngọc Anh. Dạ có thầy. Gia Phát. Dạ có thầy. Đinh Văn Tài. Đinh Văn Tài. Cùng pe nhà mình cao lại nè. Quốc Bảo. Dạ có. Rồi chờ thầy xíu nha. Cầm cái bình xịt đi. Thùy Trang. Xịt chân đây nhá. Dạ có. Thành Phong. Cầm mũ bảo hiểm. Có. Thanh Quang. Dạ có. Huy Nam. Dạ có thôi. Nguyễn Văn Phú. Dạ có. Thúy Vi. Dạ có. Mỹ Duyên. Dạ có ạ. Thanh Thoảng. Quỳnh Anh. Dạ có ạ. Lý Hoàng Quý. Dạ có. Kim Ngân. Dạ có. Hương Giang. Mỹ Huyền. Dạ có. Thanh Trúc. Dạ có. Ngọc Bích. Dạ có. Trọng Nhân. Trọng Nhân. Dạ có. Anh Thư. Quốc Huy. Dạ có thầy. Thanh Hiền. Dạ có thầy. Hải Mai. Thầy ơi, Võ Cẩm Tú bữa nay có học với thầy. 2 bữa trước không học em. Dạ em có học cái buổi đầu tiên em học của cái thầy gì mà già á thầy. Bữa đầu tiên học thầy già xong sao không đi học thầy? Em không biết, em vô lậu đi hay sao á thầy ơi. Em học môn gì? Em biết môn này môn gì không? Dạ vệ sinh phòng bệnh.
Vậy giờ có một mình AID của thầy thôi mà làm gì có thầy nào nữa đâu. Hồi nãy em vô cái ID nào rồi em vô không được, xong rồi cái em mới nhờ bạn gửi lại cái ID khác em mới vô được á thầy. Vậy là cũng đâu có đi học đâu. Đàm Hải Mai. Dạ có. Hữu Lộc. Dạ có thầy. Thế Hành. Dạ có. Bình Ngân. Dạ có. Ngô Thanh Lịch. Dạ có. Vũ Hiếu. Dạ có. Đức Nghĩa. Dạ có. Phước Thọ. Phước Thọ có không? Chí Thiện. Dạ có. Bảo Ngọc. Có. Ủa thầy ơi, cái bữa trước em có học quá thầy ơi. Thì vừa trước nhưng mà thầy điểm nhanh không có thì sao? Tại vì mỗi Dạ. lần thầy nói nha, thầy điểm nhanh thầy để ở trên cho các bạn thấy ở trên đây luôn đúng không? Nếu như không có thì phải la lên chứ, đúng không? Giờ Dạ, thì tại bây giờ bữa kêu đó- như thế. Dạ tại em bữa đó cũng bị có dập không có dập mang á lát đó thầy. thầy. Dạ tại bữa đó thầy nói bị dập dập em sợ thầy nói em nói thầy không nghe á. Giờ thầy đâu có gì làm bằng chứng được điều này. Còn nếu mai mốt khi đến nhà trường sổ ra ở trên cái thông tin các bạn đăng xuất đi nhập vào á, thì có thì bắt đầu người ta sẽ thêm vào thôi. Minh Huệ. Dạ. Dạ có, hôm trước em cũng bị giống vậy ạ. Phú Thành. Dạ có. Mỗi lần thầy điểm nhanh á, người nào không có thì dừng lại rất là lâu. Dạ có thầy ơi. Sau đó, sau đó cái bảng nó sẽ như thế đó. Quang Vinh. Dạ có. Jenny. Dạ có. Anh Trúc. Dạ có. Trúc Quyên. Dạ có. Rồi. Thầy ơi, Ơi em mới vô á thầy. Thầy em có lớp thể nào? em lớp Em y cũng mới sĩ vô hả? 2 thầy ơi. Em cũng mới vô thầy ơi. Ủa? Dạ thầy ơi. Hả? Em Là mới hôm nay đăng buổi đầu ký. tiên các bạn đi học đúng không? Dạ đúng Dạ. rồi. Dạ đúng rồi thầy. Rồi, từ từ, bạn nào mới vô lớp y sĩ 2 nào? Từng bạn thôi, đọc tên thầy IS, mã số 11200. Đọc đi. 213. 211. 211, rồi họ tên bạn 211 nào? Huỳnh Cẩm Trúc Sinh thầy ơi. Cái gì em? Huỳnh Cẩm Trúc Sinh. Huỳnh Cẩm Tuyết Sinh. Dạ. Huỳnh Cẩm Trúc thầy. Rồi, chờ thầy xíu. Sao nhập học trễ vậy mấy đứa? Thầy có vài lý do thầy ơi. Rồi, bạn tiếp theo nào? IS. Bạn nào nữa? 16 thầy ơi. 16 hả? 216 đúng em? Rồi, đọc tên. Dạ. Trần Thanh Huy. Trần Thanh Huy. Rồi, tiếp tục. Của em là Dạ, thầy. 217. 217. Rồi, đọc tên em. Ngô Võ Hiếu Thảo. Ngô Võ Lý Thảo hả? Hiếu Thảo này. Rồi, bạn tiếp theo. Dạ thầy ơi. 213 Nguyễn Như Ý. Em số 12 thầy. 12 đúng không? Nguyễn Như Ý. Rồi, đọc họ tên đi. Dạ Hồ Hoàng My. Hồ Hoàng Vi, ngắn hay dài? Dạ My y ngắn thầy. Rồi, bạn nào nữa? Dạ Hồ Hoàng My thầy ơi. Rồi, Dạ xong rồi em. My. Em 15 thôi. Rồi, 215 IS. Mi chứ không phải Vi thầy. M á. Mi hả em? Rồi. 215. Dạ Đọc tên em Hồ. ơi. Dạ Dạ. Hồ Hoàng My thầy ơi. Bạn 25, đọc giùm thầy. Nguyễn Hoàng Khôi thôi. Nguyễn Hoàng Khôi. Rồi, bạn nào nữa nào? Rồi, Nguyễn Thị Cúc. Nguyễn Thị Cúc. Nguyễn Trung. Nguyễn Thị Cúc có thầy ơi. Nguyễn Thị Cúc có thầy ơi. Nguyễn Trung có. Ngô Tiến Đạt.
Whitney. Và Vũ Văn Quân. Quân có thầy ơi. Tiến Định. Cẩm Linh. Dạ có. Ngô Tiến Định. Nguyễn Tiến Định có không nào? Đó điểm danh. Hồ Minh Uyên. Vũ Thị Huệ. Dạ có thầy ơi. Định có nè. Vũ Thị Huệ có nè. Minh Có Uyên rồi. không có đúng không? Duy Bằng. Nguyễn Thị Thu Trúc. Có ạ. Có thầy. Nhật Minh. Có Minh ạ. Thùy Trang. Dạ có thầy. Diễm Hằng. Dạ có thầy. Phương Thảo. Tiên Đồng. Dạ có thầy. Em Phương Thảo. Thảo có, Tiên Đồng có. Lê Hữu Lộc. Dạ có thầy. Xuân Thủy. Dạ Xuân Thủy có. Rồi còn bạn nào nữa không nào? Rồi các bạn xong ha, chúng ta đi học tiếp nha. Có yêu cầu thầy bổ sung Nguyễn Văn Thắng CT 12 12 0222 mà chưa thấy tên thầy giáo. Sao anh? Tuần trước có nhờ thầy bổ sung Nguyễn Văn Thắng CT 12 12 022. Anh nhờ bổ sung lúc nào? Bổ sung hôm chiều thứ 6 à. Anh bổ sung lúc mấy giờ? Đầu buổi hay cuối buổi? Sao thầy giáo? Anh vô anh bổ sung là anh vô cuối ngày rồi anh vô anh bổ sung đúng không? Đúng rồi. Không có điểm danh rồi bổ sung ngay lúc điểm danh á. Tôi đâu có chấm cái kiểu đó được. Anh đi vô anh điểm danh như thế sao mà như thế được? Người ta học từ cả ngày 3 tiếng đồng hồ đến cuối giờ anh vô anh kêu bổ sung để chấm thì sao Không được? phải, đây cũng theo dõi nhưng mà cái là lúc điểm danh bổ sung cho thầy lúc điểm danh đó. Tôi coi cái điểm số này tôi yêu cầu nhà trường xuất coi thử là cái ngày thứ 6 tuần trước là anh vô lúc mấy giờ nha. Rồi sau tôi sẽ xác nhận cho anh ngày thứ 6 đó. Rồi ok thầy xem lại đi nha. Số của anh 3 số cuối là số gì nào? 3 số cuối là 3 số 2. 3 số 2. Rồi còn anh chị nào nữa không nào? Thầy ơi cho hỏi cái danh sách bữa hôm học nhờ này là sao thầy? Chị tên gì đấy? Mình tên Dung. Chị đâu có tên trong này đâu đúng không? Không có, nhưng mà tại vì mình trong cái lịch học thì thấy trường không có đưa là mấy bạn mới học nhờ thì không biết nó như thế nào thành hỏi. Chỉ là như thế này, đây là lịch học chính của các bạn lớp chính quy y sĩ và cổ truyền. Các anh chị lớp văn bằng 2 á là các anh chị đi thiếu môn này hoặc là các anh chị đi vào mà anh chị chưa học môn này thì các anh chị vô trong lớp này các anh chị học nhờ thì gọi là lịch học nhờ. Nhưng mai mốt của anh chị sẽ, tức là trên lịch của anh chị chưa có lịch đúng không? Thì nhà trường sẽ xếp lịch cho mình học sau. Anh chị hiểu đó không? Nhưng mà chẳng qua là anh chị bây giờ đang rảnh, các anh chị đang có thời gian cho nên anh chị thấy lớp này đang có học sinh học thì các anh chị đi vô anh chị học để anh chị gọi là anh chị học nhờ. Vậy là nếu như mà mình học, giả sử như mình học nhờ trong lớp này thì thầy ví dụ đủ buổi, đủ thời gian và mà kiểm tra được thì sau này khi mà cái chính thức của mình thì không học có được không thầy? Được bạn. Được thầy. Rồi cảm ơn thầy. Rồi chúng ta học tiếp nha anh chị nha. Rồi, chị Huệ đúng không? Các anh chị học tiếp nào. Mình tiếp theo đó là bệnh dại. Bệnh dại là một loại bệnh do một cái tác nhân đó là virus gây ra, được chưa nào chị nha? Thì cái virus ở đây có nghĩa rằng là rabies. Thì virus này nó sẽ thâm nhập vào chúng ta qua vết cắn của các loài gia súc, ví dụ như là con chó hoặc là con mèo chẳng hạn. Thì theo anh chị là đối với căn bệnh dại nó sẽ lây qua đường gì nào?
niêm mạc. Bệnh dại lây qua đường da và niêm mạc, các bạn nhớ không? Thì thông qua đó là vết cắn. Thì các bạn sẽ thấy rằng là cái trường hợp bệnh dại á, cho dù rằng là bệnh nhân ở cái giai đoạn toàn phát á, nó sẽ có hai cái điển hình. Điển hình thứ nhất đó là hội chứng yếu liệt, và điển hình thứ hai đó là hội chứng hung dữ, đúng chưa? Thì bắt buộc bệnh nhân ở cái giai đoạn nào cũng như là cái triệu chứng nào thì bệnh nhân cũng đều tử vong cả. Cho nên khi mà bệnh dại lên cơn, các anh chị nhớ một điều ha, thì chúng ta không có phương pháp điều trị cụ thể, mà chỉ có phương pháp đó là giảm đau, cũng như đó là phương pháp chăm sóc bảo tồn cho bệnh nhân, và bệnh nhân sẽ tử vong. Cho nên lúc này trong cái giai đoạn đầu tiên thì các anh chị sẽ tiến hành đó là chúng ta phòng bệnh dại bằng cách nào? Tí nữa tôi sẽ yêu cầu các anh chị về các chị làm. Rồi, chờ mình xíu nha. Bệnh tiếp theo đó là bệnh viêm màng não mủ. Các anh chị thấy rằng là cái hội chứng viêm màng não á, thì bệnh nhân sẽ có dấu hiệu đó là sốt, đau đầu, sợ ánh sáng, hay còn gọi đó là hội chứng màng não. Sau này các anh chị thấy rằng là những cái bệnh liên quan đến hội chứng màng não nhiều lắm. Ví dụ như là viêm màng não nè, viêm màng não mủ nè. Nhưng mà để làm sao chúng ta phân biệt được là bệnh nhân viêm màng não hay viêm màng não mủ? Thì viêm màng não thì bệnh nhân không có hiện tượng lây. Nó không phải là một bệnh truyền nhiễm, nhưng mà viêm màng não mủ là một bệnh truyền nhiễm. Và tất nhiên căn bệnh này các anh chị vẫn được cho con chúng ta tiêm phòng vaccine trong cái chương trình y tế mở rộng. Thì các bạn thấy rằng là nguyên nhân do chính là một loại vi khuẩn tên là HIP. Ngoài việc tác động nó gây viêm màng não ra, nó còn gây tình trạng đó là viêm phổi nữa anh chị. Thì các anh chị thấy rằng viêm màng não tác nhân là do vi khuẩn HIP gây ra. Mà các anh chị hàng ngày, hàng tháng, mà ví dụ chúng ta có con á, tháng thứ 2 các anh chị đi tiêm nè, tháng thứ 3 đi tiêm, tháng thứ 4 đi tiêm á, mà chúng ta thường tiêm 5 trong 1, đúng không? 5 trong 1 anh chị tiêm gì? Bạch hầu, ho gà, uốn ván, viêm gan B và viêm màng não mủ. Ngoài ra chúng ta tiêm 6 trong 1 là chúng ta có thêm cả bại liệt nữa, các anh chị thấy không ạ? Vậy việc mà chúng ta tiêm phòng HIP nó sẽ phòng tránh cho chúng ta hai căn bệnh, đó là viêm màng não mủ cũng như đó là viêm phổi do HIP gây ra, được chưa? Thì đây chính là tác nhân là vi khuẩn. Thì các anh chị hỏi nè, lây qua đường nào ai biết không? Sau này chúng ta phân biệt nè, viêm màng não mủ và viêm não Nhật Bản, triệu chứng nó như nhau, đường lây nó khác nhau. Bệnh viêm màng não không lây, viêm màng não mủ theo anh chị lây qua đường nào? Còn viêm não Nhật Bản nó lại lây qua một đường khác nữa. Đối với bệnh viêm não Nhật Bản thì nó sẽ lây qua đường đó là đường máu, thông qua hình thức đó là mũi chích, ví dụ như là mũi Culex chẳng hạn. Nhưng viêm màng não mủ theo anh chị nó sẽ lây qua đường gì? Viêm màng não mủ không có lây qua đường máu đâu. Đường hô hấp. Đường hô hấp, các bạn nhớ, các anh chị nhớ này ha. Vậy đáp ứng miễn dịch của nó sẽ là đáp ứng miễn dịch không bền vững. Các anh chị nhớ này ha. Rồi, 21 hội chứng SARS đang trong cái dịch này luôn. Dịch này chính là dịch SARS-CoV-2, nhưng mà các anh chị học ở đây chính là SARS-CoV-1 nha anh chị nha. SARS-CoV-1 xảy ra từ năm 2003 đó. Thì nó gây nên tình trạng đó là hội chứng suy hô hấp cấp tính, thì người ta gọi đó là hội chứng SARS, được chưa? Vậy cái tác nhân của cái bệnh này là do virus gì gây ra anh chị? Corona. Virus này nó có một cái hình vương miện đó anh chị, cho nên cái tiếng Latin thì corona có nghĩa là tiếng vương miện đó, các anh chị nhớ ha. Đây là virus corona gây ra. Thì đặc trưng của bệnh SARS-CoV này là gì? Các bạn sẽ thấy khi mà cơ thể của chúng ta thâm nhiễm virus corona thông qua 3 cái giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên là sự xâm nhập vào trong các biểu mô hô hấp và cũng như là sự tăng trưởng lên. Giai đoạn thứ hai là sự phá vỡ nên cái tế bào cilia, mà tế bào cilia là một trong những tế bào bảo vệ đường hô hấp và bảo vệ phổi của chúng ta trước tác nhân của yếu tố vi khuẩn và bụi, đúng không nào? Và sau khi nó phá hủy toàn bộ cái hệ thống cilia rồi thì bắt đầu nó sẽ thâm nhập vào cơ thể chúng ta, gây ra một cái phản ứng miễn dịch. Lúc này các bạn sẽ thấy rằng là nó sẽ tổn thương tất cả các cơ quan bên trong cơ thể của chúng ta thông qua hiện tượng hình thành nên khối máu đông và thông qua hiện tượng đó là suy giảm cái chức năng hô hấp như là giảm chỉ số SpO2. Các bạn nhớ, thì khi mà bệnh nhân đến cái giai đoạn cấp của cái tình trạng mà viêm do cái corona gây ra thì người ta gọi đó là suy hô hấp cấp tính. Suy hô hấp cấp tính ở đây có thể là người ta gọi chung là hội chứng SARS, biểu hiện rằng là bệnh nhân có sự thông khí nhưng không có sự khuếch tán và có sự viêm nhiễm và bệnh nhân tử vong rất là nhanh. Các bạn nhớ được điều này ha. Bệnh này lây qua đường gì? Đường hô hấp. Bệnh này lây qua đường hô hấp. Có một số nghiên cứu các bạn sẽ thấy rằng nó sẽ lây qua tuyến mồ hôi, nhưng mà cái tỷ lệ của nó rất thấp nên người ta không có xét lên cái vấn đề này. Nói cho bạn để các bạn hiểu được điều này ha. Đa phần nó sẽ lây qua đường hô hấp. Thì các bạn thấy rằng là vào năm 2003 đó thì SARS-CoV-1
Đến năm 2015 thì có hội chứng đó là MERS-CoV, là một căn bệnh lây qua con lạc đà, các bạn nhớ không? Và đến năm 2019 của chúng ta có hiện tượng đó là SARS-CoV-2. Thì cơ chế của nó cũng là theo 3 cái giai đoạn đó, nhưng tùy theo biến thể cũng như là cái chủng của nó mà cơ thể chúng ta có tạo nên được miễn dịch hay không. Các bạn nhớ cái này ha. Mình đang trong cái giai đoạn là SARS-CoV nè. Bệnh tiếp theo là bệnh uốn ván. Bệnh uốn ván là bệnh gì các bạn? Bệnh uốn ván là một bệnh cơn co cứng. Cho nên các bạn thấy cái vi khuẩn mà cái trực khuẩn uốn ván thì theo cái tiếng Latin các bạn là tetani. Thì tetani chính là một cái cơn co cứng, được chưa? Vậy cái tác nhân mà gây nên tình trạng uốn ván đó là Clostridium tetani. Đây gọi là một loại trực khuẩn uốn ván. Và gần như trực khuẩn uốn ván nó tồn tại khắp ở trong môi trường chúng ta ở dưới dạng bào tử. Bào tử là gì các bạn? Bào tử là một cái dạng mà vi khuẩn ở trong cái trạng thái nó hình thành nên thể ngủ. Chính cái trạng này các bạn thấy rằng là nó tồn tại rất là bền trong môi trường, và đồng thời ngay cả nước sôi cũng không khả năng diệt được nó đâu. Cho nên các bạn thấy rằng là ví dụ một người khi họ có một cái vết thương, hoặc ví dụ như chấn thương chẳng hạn, khi họ lên trên viện thì ngoài việc người ta họ xử lý vết thương, dùng kháng sinh để tránh cái tình trạng nhiễm trùng ra, thì người ta cần phải được tiêm một cái mũi, đó là mũi vaccine uốn ván. Vậy tới thời điểm này các bạn sẽ có cái cơ chế đó là SAT và VAT. Để thầy ghi lên trên cái bảng chat này, nó có được không nào? Không ghi được các bạn. SAT và VAT là cái gì? Bây giờ thầy cùng nói với bạn hiểu như sau nè. Bệnh uốn ván sau khi mà cái trực khuẩn này xâm nhập vào cơ thể của chúng ta, thì trực khuẩn này nó sẽ tiết vào máu một cái độc tố gọi là tetanus. Tetanus là một độc tố nó gây nên tình trạng co thắt các sợi myosin và actin đó các bạn. Mà các sợi myosin và actin chính là những cái sợi nằm trong các cơ vân của chúng ta, gây nên tình trạng co rút cứng cơ, ban đầu là ở vùng đầu mặt, tới vùng chi và cuối cùng đó là vùng thân mình. Nặng nữa chính là co cái cơ hô hấp. Sau khi bệnh nhân co và bắt đầu cái độc tố này giảm đột ngột thì bắt đầu bệnh nhân sẽ giãn cơ ra, cho nên nó giật lên và nó hạ xuống liên tục như thế. Bệnh nhân rất là dễ có nguy cơ chấn thương vào cuộc sống. Các bạn nhớ ha. Thì cơn co cứng này chúng ta chỉ sợ đó là bệnh nhân tổn thương đến cái phần hô hấp. Ngoài ra khi chúng ta kích động mạnh cũng như là tác động đau lên trên bệnh nhân thì bệnh nhân cũng xuất hiện cơn co cứng do ảnh hưởng của cái độc tố uốn ván này. Thì các bạn thấy độc tố uốn ván này có thể xâm nhập cơ thể chúng ta thông qua cái gì các bạn? Thông qua các vết thương, ví dụ như là tâm tre mà chưa được tiệt trùng nè, hoặc là các bạn bị những cái vết thương ở ngoài, hoặc là chính là những cái các bạn đi các bạn đạp vào cái đinh, hoặc là bị chính cái bảng số xe, hoặc là những cái vùng mà các bạn thấy nó ẩm thấp, nó chứa nhiều bào tử, đều có nguy cơ chúng ta nhiễm bào tử uốn ván cả. Vậy khi mà các bạn bị nhiễm uốn ván hoặc các bạn phòng bệnh uốn ván thì các bạn sẽ tiêm một trong hai loại sau. Một là SAT, hai là VAT. SAT là viết tắt của cụm từ là serum anti-tetanus, có nghĩa là huyết thanh chống lại cái độc tố uốn ván tetanus, đúng chưa? Và cái VAT chính là vaccine anti-tetanus, chính là việc chúng ta tiêm vào kháng nguyên. Vậy khi mà một người chưa bao giờ bị uốn ván, để dự phòng được uốn ván thì bạn tiêm là tiêm VAT hay là tiêm SAT? Ai biết không? VAT. VAT nó là vaccine, mà vaccine có nghĩa là vi khuẩn, mà vi khuẩn có thể là giảm độc lực hoặc là vi khuẩn chết, đúng chưa nào? Để cho cơ thể chúng ta sinh ra kháng thể thì người ta tiêm VAT. Còn khi mà bạn đã có một cái vết thương trong cơ thể rồi, hoặc là bạn đã bị một cái vết thương thì lúc này bào tử uốn ván cũng như là trực khuẩn uốn ván có khả năng xâm nhập vào vết thương đó, thì lúc này cơ thể của bạn có phải tiêm VAT không, hay chúng ta chuyển sang tiêm SAT? SAT chính là huyết thanh kháng độc tố uốn ván, có nghĩa rằng là bạn tiêm kháng thể trực tiếp vào luôn. Nhớ điều này ha. Cho nên lúc này khi bạn có vết thương rồi, bắt buộc các bạn phải tiêm SAT cho bệnh nhân, hay còn gọi là huyết thanh kháng độc tố uốn ván. Nhớ điều này. Nên thầy cũng hỏi các bạn một cái cơ chế luôn. Khi mà một người bị rắn độc nó cắn, ví dụ như là rắn hổ hoặc là rắn lục chẳng hạn, thì lúc này họ đã có chất độc trong người chưa? Có chưa các bạn? Có rồi. Thì các bạn lên trên viện người ta sẽ tiêm thuốc cho các bạn á, là họ tiêm vaccine hay là họ tiêm huyết thanh đó các bạn? Ai biết không? Huyết thanh. Rồi tiêm huyết thanh để chúng ta kháng độc tố của rắn lục hoặc là rắn hổ. Các bạn nhớ được điều này ha. Thì đó là bệnh uốn ván. Vậy bệnh uốn ván nó lây qua đường gì đấy các bạn? Da niêm mạc. Da niêm mạc. Cho nên sau khi mà các bạn thấy những người nào mà có vết thương rồi, mặc dù xử lý rồi, chúng ta cũng khuyến khích họ lên trung tâm y tế dự phòng để được tiêm phòng SAT. Các bạn nhớ điều này ha. Rồi, bệnh cuối cùng, bệnh thứ 23 của bạn là bệnh HIVS. Bệnh này thầy nói cho bạn ha, HIV nó là một loại virus gây suy giảm miễn dịch ở người, đúng chưa?
sau đó nó sẽ gây ra một hội chứng S. S là suy giảm miễn dịch. Các bạn nhớ một cụm từ như thế. Thì cái tác nhân mà do virus gây ra thì người ta gọi chung là cụm từ ghép là HIVS. Vậy cái HIV này là gì? Các bạn học giải phẫu sinh lý rồi. Rồi, thầy hỏi các bạn nào. Trong cơ thể chúng ta có một dòng bạch cầu. Dòng bạch cầu này bị 9 con virus phá hủy luôn. Đó là bạch cầu nào, ai biết không? Ai biết đó là bạch cầu gì không? Cầu lympho T. Lympho T. Nhưng trong lympho T của chúng ta chia làm lympho TH, lympho TC và lympho TS luôn mà. Các bạn thầy nhớ không, làm các bạn vừa mới kết thúc giải phẫu xong đó. Các bạn có nhớ là lympho T nào là dòng CD4 mà T nào là dòng CD8 không? Lympho TH. Nhớ không? Các bạn có nhớ là cái cơ chế cơ thể chúng ta tạo ra kháng thể không nào? Việc mà dị nguyên xâm nhập vào cơ thể chúng ta thì bạch cầu lympho B nó sẽ được bị hóa, đúng chưa? Thì bạch cầu lympho B bị hóa được hay không, nó phải nhờ vào lympho T, TH hay còn gọi là T giúp đỡ đó. Thì nó mới có khả năng giúp cơ thể chúng ta tạo ra được kháng thể. Mà cái lympho TH chính là dòng CD4. Thì các bạn sẽ xem một cái cơ chế như sau nè. Sau khi virus HIV nó xâm nhập vào cơ thể của chúng ta, đúng không nào? Thì nó sẽ gắn vào cái dòng tế bào CD4 hay còn gọi là lympho TH đó. Khi nó gắn vào ở bên trên cái bề mặt lớp cách xích này các bạn, thì nó sẽ bơm một cái lõi ARN. Virus nó không phải là ADN nha các bạn nha, mà lõi phân tử của nó chỉ là một mạch ARN thôi. Khi nó bơm cái lõi ARN này đi vào bên trong cái tế bào, chính là cái tế bào CD4 này các bạn, thì cái ARN này sẽ được sao chép để tạo ra phân tử ADN. Các bạn học rồi ha, một chuỗi thông tin ARN khi sao chép lên để tạo thành chuỗi kép chính là ADN, thông qua một cái men gọi là men sao chép ngược. Men này nó sẽ đi sao chép từ cái góc gọi là góc 5,3 phẩy, chứ không phải nếu như các bạn học về sinh học các bạn sẽ thấy trong quá trình mà chúng ta nhân đôi theo cơ chế đó 3,5 phẩy, còn đây chúng ta sẽ đi ngược cơ chế đó 5,3 phẩy. Thì quan trọng thứ nhất chúng ta có một cái men gọi là men sao chép ngược, còn gọi là men polymerase. Nhớ vì sao thầy nói cái này, để khi mà các bạn thấy một người mà chưa bị HIV á, thì các bạn nguy cơ mà chúng ta bị phơi nhiễm với HIV trong cái môi trường như là bệnh viện chẳng hạn, thì bạn uống thuốc dự phòng. Mà trong đó các bạn thường nghe cái cụm từ người ta gọi là PrEP, đúng chưa? Thì cái PrEP dự phòng nó có những cái tác dụng gì? Nó có những cái tác dụng đó là ức chế cái việc men sao chép ngược. Nhớ, chính vì nó ức chế cái men polymerase này thì cái ARN thông tin này không được nhân đôi trở thành cái phân tử ADN đâu. Nhớ điều này ha. Rồi, giai đoạn tiếp theo là cái phân tử ADN này sẽ đi vào trong nhân tế bào, đi vào bên trong để nó tích hợp với cái đoạn ADN của CD4 của chúng ta, được chưa nào? Và khi nó gắn vào bên trong này thì bắt đầu các bạn biết rồi, thì ADN sẽ tiến hành nhân đôi để tạo thành những cái virus độc lập. Những virus này sẽ tái tổ hợp và phóng thích ra ngoài máu, và cứ như thế nó cứ đi tới những cái dòng CD4 mà nó phá, làm cho thay đổi cấu trúc của CD4 đi. Cho nên lúc này CD4 của bạn như thế nào? Không còn khả năng gì các bạn, chức năng của nó là giúp đỡ nữa. Thì các bạn thấy có 3 cái phần quan trọng, đó là men sao chép ngược, thứ hai đó là cái enzyme nối ligasa để nó nối cái này vào bên trong, và cái thứ ba nữa là cái sự tái tổ hợp. Cho nên khi mà cái người mà bị nhiễm với HIV rồi các bạn, thì họ cần phải uống ARV để điều trị. ARV là cái gì? ARV chả phải là cái thuốc đâu, nó chỉ là một cái tên gọi tổ hợp các thuốc, bao gồm đó là thuốc ức chế men sao chép ngược, thuốc ức chế cái men nối ligasa, và thuốc ức chế cái sự nhân đôi của virus lên, để nó sẽ giảm được cái số lượng tải lượng virus trong cơ thể chúng ta, và đồng thời nó giúp cho cái dòng CD4 chúng ta được an toàn hơn, được chưa? Em. Rồi, thì đó là virus HIV. Thì khi mà chúng ta nhiễm virus HIV thì nó sẽ tấn công CD4, đồng nghĩa với việc khi mà bạn bị những cái tác nhân bên ngoài như là vi khuẩn, virus nè xâm nhập vào cơ thể chúng ta không sinh kháng thể được, thì dễ chúng ta thâm nhiễm những căn bệnh đó. Cho nên lúc này chúng ta gọi bệnh HIV là một căn bệnh cơ hội, mà cơ hội sẽ gây tình trạng là nhiễm trùng, đúng chưa? Dẫn đến do cơ thể chúng ta suy giảm sức miễn dịch. Các bạn hiểu cụm từ này. Cho nên tác nhân chính là virus HIV. HIV lây qua mấy con đường? Ai biết? Ngày xưa các bạn học đó, HIV lây qua 3 con đường, đường gì đó kể tùm lum tùm la ra. Nhưng giờ học rồi cho thầy biết HIV lây qua mấy con đường? 2. Đường gì với đường gì nào? Đường máu, Đường máu và đường mẹ sang con. Đường mẹ sang con, đường gì? Đường máu và đường da niêm, đúng chưa? Và trong đường máu nó có những cái hình thức nào, và trong da niêm nó có những hình thức nào, chúng ta học toàn bộ rồi. Bây giờ thầy nói các bạn nè, virus HIV nó là một loại virus, thì khi nó xâm nhập cơ thể chúng ta thì cơ thể chúng ta gặp nó cũng là một vật thể lạ, cũng tiết ra kháng thể để chống lại nó.
đúng chưa? Khi bạn tiết ra kháng thể như thế thì bạn cũng có một cái miễn dịch gọi là miễn dịch bền vững. Vậy hiện tại một cái người đang bị nhiễm HIV nè, các bạn nhớ nha, là trong máu của họ sẽ có kháng thể HIV. Rồi bây giờ thầy quay lại con Covid nha. Các bạn thấy khi một người đang bị nhiễm Covid đó các bạn, thì tức là Covid chính là kháng nguyên, con corona là kháng nguyên, thì cơ thể họ bắt đầu sinh ra kháng thể để chống lại tác nhân đó. Thì sau khi mà họ khỏi bệnh rồi các bạn, thì cơ thể họ sẽ có kháng thể bền vững luôn, có nghĩa là họ không mắc cái con Covid ở cái chủng đó nữa đâu. Thầy nói cái chủng đó có nghĩa rằng là nếu như chủng khác vẫn có khả năng mắc, nhưng mà ở cái chủng đó thì họ không mắc, cho nên họ không cần phải tiêm vaccine nữa đâu trong 6 tháng. Hiểu điều này chưa? Thứ nhất. Thứ hai, con HIV cũng vậy. Khi cơ thể bạn bị nhiễm virus HIV, cơ thể chúng ta sinh ra kháng thể luôn. Nhưng mà thầy hỏi các bạn nè, bạn bị HIV có bao giờ hết không? Nếu suốt đời bạn có bao giờ hết con virus HIV trong cơ thể không? Không. Không, sao hết được. Nhưng mà khi mà bạn muốn xét nghiệm bệnh nhân mà bị HIV không á, thì người ta hỏi xét nghiệm như sau nè. Ví dụ như đang là Covid đúng không? Bạn xét nghiệm có 2 hình thức, đó là test nhanh và hình thức các bạn làm PCR. Test nhanh là cái gì? Là vì các bạn bị thọt họng đó, ngoáy họng đó, sau các bạn bỏ vô trong một cái môi trường, bắt đầu người ta họ sẽ nhỏ cái môi trường đó lên trên cái test nhanh để coi thử bạn xuất hiện mấy vạch, đúng không? Mà khi bạn xuất hiện 2 vạch là bạn dương tính, có nghĩa là test này cho chúng ta biết là có kháng nguyên hay không, là bạn đang xét nghiệm chính cái con virus luôn. Nhưng mà khi bạn làm cái PCR để bạn định lượng cái coi thử là có kháng thể hay không á, thì các bạn thấy kháng nguyên này lúc này nó nằm ở đâu? Nó nằm ở đâu? Ở dịch hầu họng của bạn, đúng không? Ở trong vùng hầu họng hoặc vùng miệng của bạn đó. Giả sử bạn lấy phân bạn xét nghiệm có không bạn? Hoặc lấy nước tiểu xét nghiệm có không? Làm gì có? Không. Đúng chưa? Hoặc lấy máu bạn xét nghiệm cái kháng nguyên làm gì có, đúng không? Nhưng khi nó xâm nhập vào cơ thể chúng ta, một người này bị dương tính với Covid, thì cơ thể chúng ta sinh ra kháng thể. Và kháng thể có trong nào? Trong máu, đúng không? Kháng thể có trong máu. Cho nên việc các bạn lấy máu bạn có thể xét nghiệm được kháng thể. Mà khi bạn xét nghiệm được kháng thể có nghĩa rằng bạn quy ngược rằng người này đã nhiễm hoặc là đang nhiễm Covid. Hiểu này chưa? Mà sau đó người ta có thể rằng là định lượng được là kháng thể cơ thể bạn là bao nhiêu. Nếu càng cao thì khả năng các bạn chống bệnh càng lớn. Thì tương tự như thế đối với HIV. Khi HIV người ta muốn biết bạn bị HIV hay không á, người ta không có làm kháng nguyên, là người ta đi tìm con virus HIV, không tìm được đâu. Vì sao? Nó chui vô CD4, các bạn thấy không? Nó nằm tùm lum tùm la, nó sao chip sao bạn thấy được? Người ta mới tìm kháng thể của nó bằng cách là gì? Khi nó xâm nhập vào cơ thể của chúng ta thông qua các con đường mà các bạn vừa học, thì cơ thể chúng ta sẽ sinh ra kháng thể theo cơ chế đó. Vậy trong cơ thể chúng ta có kháng thể HIV, nếu người đó bị HIV chính là anti-HIV. Thầy ghi nha, anti-HIV. Chat không được nên các bạn nghe như thế. Anti là kháng thể là chống cho nên ví dụ như thầy làm cái xét nghiệm gọi là HIV dentamide hoặc là anti-HIV combo, mà khi nó cho thầy kết quả là anti này là dương tính, có nghĩa rằng dương là có nha, các bạn học y các bạn hiểu rồi, còn âm là không. Khi trong máu thầy rút máu ra, sau đó người ta họ mới làm cái test nhanh HIV hoặc là họ làm ELISA chẳng hạn, họ mới nói là anti-HIV trong cơ thể thầy có nghĩa là dương tính. Thì suy ngược lại, thầy có virus HIV không các bạn? Có. Có. Nhưng bây giờ nè, thầy đi làm cái anti-Covid nè, là cái anti-Covid nè, là trong máu của thầy rất là cao. Suy ngược lại, lượng Covid trong máu của thầy không có hoặc là rất là thấp, bởi vì thầy có kháng thể với con Covid rồi thì lấy đâu nó còn kháng nguyên nữa. Nhưng cái con HIV á các bạn, khi bạn thấy có kháng thể trong cơ thể của bạn thì không phải là bạn hết bệnh HIV đâu, mà bạn đang bị HIV đó. Tại vì sao? Các bạn thấy nè, trên cái vỏ capsid của con HIV nó có bề mặt là kháng nguyên, thì cơ thể chúng ta thấy kháng nguyên, thực hiện quá trình trình diễn kháng nguyên thì cơ thể chúng ta sẽ sinh ra kháng thể tương ứng. Vậy kháng thể của HIV chính là anti-HIV. Hiểu điều này chưa? Rồi, thứ hai, các bạn cần hình dung cho thầy nè, cái vỏ kháng nguyên của nó sẽ thay đổi cấu trúc liên tục. Vì cơ thể chúng ta sinh ra cái kháng thể là anti-HIV, chúng ta chống nó đi thì cái bề mặt của nó lại thay một cái kháng nguyên một lần nữa. Cho nên nó vừa mới thay đổi kháng nguyên thì cơ thể chúng ta lại tạo ra kháng thể tiếp tục để chống đối nó. Nó có thay đổi một cách hàng loạt như thế. Cơ thể chúng ta cứ sinh ra kháng thể, nhưng kháng thể này có diệt được con virus này không? Ai biết diệt được không? Không. Diệt không được. Không được. Bởi vì sao? Không được. Bạn thấy không ạ? Tại vì lúc này ví dụ như bạn bị mắc con lao là vi khuẩn lao, cơ thể chúng ta sinh ra kháng thể lao chống lại con lao đó. Con lao đó nó không, vậy cơ thể chúng ta có kháng thể này
là có anti nè. Ví dụ thầy tiêm phòng viêm ví dụ như là bạch hầu chẳng hạn, là thầy có kháng thể bạch hầu nè, là con vi khuẩn bạch hầu không xâm nhập được đâu, tương tự như thế. Nhưng bây giờ thầy có kháng thể HIV nè, tại sao đến bây giờ chúng ta chưa có vaccine nào HIV là như thế nè? Có kháng thể HIV mà tại sao chúng ta không chống được? Bởi vì kháng thể lại trong này một phát, mày chống đi, tao thay đổi kháng nguyên một lần nữa. Mình vừa mới thay đổi kháng nguyên một phát thì bắt đầu cơ thể chúng ta thấy kháng nguyên này là một vật thể lạ, tiếp tục sinh ra kháng thể tiếp để chống kháng nguyên phù hợp. Mà khi mà kháng thể vừa tới tấn công, nó lại thay đổi, tức rằng nó thay đổi cái bề mặt kháng nguyên liên tục như thế. Cho nên kháng thể cơ thể chúng ta vẫn có nhưng lại không diệt được con virus HIV. Cho nên lúc này người ta lợi dụng điều này để người ta thấy được ở trong máu anh có kháng thể thì suy ngược anh lại bị nhiễm HIV. Nó khác với ví dụ bây giờ thầy có kháng thể của viêm gan B rất là cao, trên 1000 lần, suy ra thầy không bị viêm gan B, hiểu này chưa? Nhưng bây giờ thầy có kháng thể HIV mà thầy lại có con virus HIV, suy ra anh lại bị nhiễm HIV luôn. Nên sau này thầy hỏi một câu, tại sao khi người ta đi xét nghiệm bệnh nhân HIV người ta lại định lượng anti HIV, hiểu điều này chưa? Đặc trưng của con H. Cho nên vì sao thầy mới nói các bạn là bạn có miễn dịch bệnh bình vẫn với HIV đó, nhưng mà lúc nào cơ thể bạn cũng có HIV, lý do là vậy đó. Giải thích được điều này chưa? Hình dung ra điều này ha. Cho nên là cơ chế của nó, được chưa? Còn virus HIV, cho nên các bạn thấy bây giờ các bạn người ta chưa tìm được cái vaccine. Vaccine là người ta phải tìm là gì? Vì người ta họ làm được vaccine này hoặc là người ta tạo ra được kháng thể này thì nó đã thay đổi cái màng của nó rồi, liên tục như thế, không được các bạn ha. Cho nên người ta chỉ có việc là dùng thuốc ức chế bằng cách là ức chế cái sự nhân lên của nó bằng cách là gì? Ức chế cái men sao chép đường này, ức chế cái men mà tích hợp nè, và ức chế cái men được nhân đôi khi mà virus nó được tái tổ hợp lại. Nhớ điều này ha. Đó gọi là ARV đó các bạn. Mà việc một cái người đã uống ARV là họ phải uống hàng tháng đó các bạn. Tức là cứ hết thuốc là hàng tháng họ phải điều trị. Thì khi họ uống như thế thì các bạn sẽ thấy rằng là họ sẽ giảm được tải lượng virus rất là nhiều. Nếu mà tải lượng virus của bạn dưới 20 trên 1 ml máu các bạn, mặc dù bạn vẫn bị HIV nhưng bạn quan hệ tình dục với một người bình thường thì vẫn không có nguy cơ bạn lây cho họ. Nhớ điều này ha. Đối với đường da niêm mạc tiếp xúc bằng hình thức quan hệ tình dục đó, các bạn hình dung điều này thầy. Và họ vẫn có khả năng sống tốt được trong quá trình đời sống của họ mấy chục năm, ví dụ như thế. Nhưng mà các bạn cần phải hiểu là cái tác dụng phụ của ARV nó cũng nguy hiểm lắm bạn, bởi vì nó ảnh hưởng tới gan là một nè, và cái thứ hai nó gây nên trạng thái đó là ảo giác nữa. Các bạn nhớ này ha. Cho nên chúng ta phải giải thích cũng như là cho họ biết là ảo giác là gì. Nhiều người hỏi sợ ma không? Sợ, thấy chưa mà sao sợ? Nhưng mà đối với bệnh nhân mà khi sử dụng PrEP các bạn, là thuốc dự phòng HIV hoặc là dùng ARV là thuốc điều trị, họ thấy được ảo giác. Ảo giác này tồn tại hai dạng, nếu các bạn học và thầy đã mô tả cho rồi, là ảo giác không thực thụ và ảo giác thực thụ á. Ảo giác không thực thụ là các bạn gặp những cái thứ mà không sạch sẽ, ví dụ như là những đốm sáng lập lòe hoặc là những cái gì mà các bạn cứ cho nó là những cái thành phần siêu nhiên vân vân. Còn những ảo giác thực thụ là ảo giác mà bạn gặp được hình ảnh của một người nào đó luôn. Ví dụ các bạn thấy rất rõ trong một cái hội chứng bệnh nhân là tâm thần phân liệt, paranoid, đúng không? Là bệnh nhân có thể thấy rõ một người này đang nói chuyện với họ. Cho nên các bạn thấy họ có thể đang nói chuyện với một người hoặc là nghe một người nào đó ảo thanh ảo thị. Đó là ảo giác thực thụ, là một trong trạng thái ảo giác rất là nặng rồi. Còn việc mà các bạn thấy là người đó họ ngủ, họ thấy những cái đốm lập lòe hoặc là những cái gì bay trước mặt họ là bình thường. Chúng ta phải giải thích cho họ điều đó. Được chưa? Đối với bệnh nhân HIV. Rồi. Chúng ta sang phần tiếp theo, bệnh 24. Bệnh này lây đường nào các bạn tự hiểu rồi. Viêm gan siêu A. Viêm gan siêu A nó cũng thuộc cái nhóm viêm gan siêu vi các bạn, nhưng mà đặc trưng của nó lây qua đường tiêu hóa. Các bạn nhớ này ha, lây qua đường tiêu hóa, giống như BC cũng do tác động là HAV gây ra, lây qua đường tiêu hóa. Viêm gan E cũng lây qua đường tiêu hóa. Bây giờ các bạn chốt lại cho thầy nè, AE là đường tiêu hóa, còn BC, D là lây qua đường máu và đường da niêm. Nhớ cụm từ này cho thầy ha. Rồi, bệnh tiếp theo đó là bệnh zona thần kinh. Nghe bệnh này chưa? Dân gian gọi bệnh này là bệnh gì? Ai biết không? Giờ leo. Giờ leo là gì? Là bị một con dơi nó leo lên đúng không? Rồi xong nó đái lên, bắt đầu nó gây nên tình trạng nó rột, nó phỏng lên đúng không? Phải không các bạn? Hoặc là thầy còn có một cái trường hợp nữa, đó là phơi đồ ở ngoài quê các bạn, mà không lấy đồ vô trước 5 giờ là mặc vô là bị giờ leo. Có không ạ? Không. Cái zona thần kinh này là cái gì và vì sao gọi là thần kinh và gọi là zona? Các bạn hiểu cái cơ chế của nó nha. Đây,
Đây là cái mảng zona, các bạn sẽ nhìn thấy nè, thủy đậu nè, zona nè, tay chân miệng nè, kiến ba khoang nó cắn nè. Nhiều trường hợp các bạn thấy cái mụn rộp nó giống nhau lắm các bạn. Thì cái zona các bạn thấy rằng là cái tác nhân của nó là do một loại virus. Các bạn nhớ ha, virus này đố các bạn virus gì ai biết? Thầy cố tình thầy ghi cái chữ này cho các bạn. VZR này chắc chắn là virus rồi. Còn hai cái này tra lại nãy giờ học, có cái virus nào mà viết tắt bởi cái chữ VZ không? Ai biết không? Virus Zote. Zika hả thầy? Variola zoster. Virus gây bệnh gì các bạn nhớ không? Thủy đậu. Đúng rồi, bệnh thủy đậu. Rồi bây giờ thầy hỏi nè, nhắc lại một lần nữa, thủy đậu lây qua đường gì? Đường hô hấp. Đường hô hấp. Vậy suy ra zona thần kinh lây qua đường gì? Đường hô hấp. Hô hấp. Bởi vì thầy đã nói tác nhân của cái zona thần kinh nào là nó gây là do tác nhân của zoster virus, cũng là của một cái tác nhân của chủng thủy đậu gây ra, đúng không? Mà thủy đậu lây qua đường hô hấp, vậy suy ra zona thần kinh lây qua đường gì các bạn? Hô hấp. Đường hô hấp. Đáp ứng miễn dịch của nó là virus là bền vững hay không bền vững? Dạ bền vững. Bền vững rồi. Giờ hỏi tiếp lần luôn, bạn bị zona một lần, bạn bị lần thứ hai không? Dạ không. Không. Thứ hai, thầy nói rằng là thủy đậu lây đường hô hấp, đúng không? Bây giờ zona thần kinh, mà zona thần kinh nó cũng là cái chủng do của thủy đậu luôn, cho nên lây đường hô hấp. Mà thầy dạy cho bạn nghe câu nè, bệnh zona thần kinh không lây, không lây đường nào hết á. Sao vậy? Ủa mình đang học bệnh truyền nhiễm mà, truyền nhiễm nó phải lây, mà trong khi zona thần kinh là do tác nhân của virus thủy đậu nữa, ổng tôi không lây. Rồi thầy mô tả cho bạn xem như sau. Một người sau khi họ bị nhiễm thủy đậu, đúng không bạn? Một người họ bị nhiễm thủy đậu rồi, hoặc là họ đã tiếp xúc với một người bị nhiễm thủy đậu nhưng sức đề kháng của họ cao nên không biểu hiện bệnh bên ngoài, có nghĩa rằng họ đã có một cái tác nhân virus thủy đậu trong cơ thể rồi, đúng chưa? Sau khi khỏi bệnh, cơ thể họ có kháng thể với thủy đậu suốt đời. Nhưng lúc này các bạn biết không ạ? Con VZR á, nó sẽ sống ở trong hệ bạch huyết giống như cái gì đó, nhớ không? Giống con gì đó? Màu gà. Cái con không phải con sùi màu gà, con HPV, được chưa? Sau bắt đầu các bạn thấy rằng là bây giờ nó chỉ cần bước ra ngoài một phát là kháng thể đập nó một trận rồi, ngu gì đi ra, đúng không? Cho nên lúc này nằm trong đó đi, chờ đi. Cái người này đã từng bị thủy đậu rồi, hoặc là tiếp xúc với người bị thủy đậu rồi, các bạn nhớ điều này. Thì sau khi cơ thể của họ giảm đi sức đề kháng, cứ giảm đi, ví dụ như là mệt nè, hoặc là ăn uống kém, thức khuya, stress, căng thẳng, hoặc là đang nhiễm một bệnh gì khác đó, các bạn thấy không ạ? Sức đề kháng của họ giảm rụt xuống một phát. Bắt đầu lúc này tất cả cái loại kháng nguyên như là VRZ các bạn, là một loại chủng thủy đậu mà trước giờ các bạn bị mắc á, xâm nhập ra máu và nó đi tấn công theo cái hệ thần kinh hướng tâm, hay còn gọi là cái vùng da của các bạn đó. Nó gây nên trạng thái đó là mụn rộp. Các bạn nhớ này, đối với con mà HPV á, thì nó ra máu luôn các bạn, nó tấn công luôn. Nhưng mà đối với con zona các bạn, là nó tấn công trên đường đi của thần kinh cảm giác, hay còn gọi là thần kinh hướng tâm. Mà thần kinh này là thần kinh từ đâu? Từ cơ đi vào, từ da đi vào. Cho nên tấn công những đường này nó sẽ tấn công ở trên bề mặt da là một. Và thứ hai, các bạn học rồi, chúng ta học về tủy sống rồi, đô dây thần kinh tủy rồi, thì nó sẽ đi theo một cái nhánh ở nửa bên cơ thể, lấy cuộc sống nó làm trung tâm. Cho nên lúc này nó chỉ tổn thương một mảng nửa bên cái phần tủy sống cơ thể của bạn thôi, cho nên nó sẽ không lan qua vùng cột sống thắt lưng, cho nên nó đi theo chiều đi của thần kinh. Các bạn nhớ điều này cho thầy ha, hình dung chưa? Người ta mới gọi là zona thần kinh. Vậy zona ở đây có nghĩa rằng là bệnh nhân này đã từng bị thủy đậu, hoặc là đã tiếp xúc với một cái nguồn bệnh thủy đậu rồi, thì bây giờ sức đề kháng của họ giảm, thì bắt đầu zona này nó từ hệ bạch huyết đi ra tấn công vào cái vùng thần kinh hướng tâm, cho nên lúc này biểu hiện những cái triệu chứng nụn rời ra và đi theo cái tổ chức của thần kinh, không vượt quá cột sống vùng thắt lưng. Các bạn nhớ được điều này thầy ha. Cho nên hướng lan của nó khác so với những cái hướng lan của những căn bệnh lý khác. Các bạn nhớ. Và căn bệnh này hoàn toàn không lây. Các bạn hiểu không ạ? Nó không lây, nó chỉ bị là do con người này đã bị cái bệnh gì đó bạn, thủy đậu rồi, hoặc là tiếp xúc nguồn thủy đậu. Sau này các bạn điều trị zona hết, thì lúc này cơ thể bạn hoàn toàn lành bệnh. Nhưng sau này cơ thể của các bạn, hình dung ra mà, suy giảm miễn dịch hoặc là giảm sức đề kháng, thì lại có nguy cơ các bạn vẫn mắc zona. Nhớ điều này cho thầy chưa? Cho nên lúc này các bạn có bị mắc zona nhiều lần không? Ai biết? Vẫn bị thầy. Có thể bị nhiều lần. Có thể bị. Đúng rồi, rất là bị nhiều lần. Nhớ điều này ha. Và cái thứ nhất, cái thứ hai nữa,
Vậy khi bạn đang bị thủy đậu, bạn có lây cho người khác không? Có khả năng lây không? Có. Lây. Có. Nhưng mà bạn đang bị zona, bạn có lây cho người khác không? Không. Không. Hiểu điều này chưa? Mặc Dạ dù rồi. nó là cái cơ chế đường đi như vậy đó. Hình dung ra điều này ha. Rồi. Thầy ơi, Bệnh số thầy 2. ơi, cho em hỏi bệnh zona sau khi mà hết bệnh mình có bị di chứng gì không thầy? Tại vì mẹ em 2 năm trước cũng đã từng bị zona, bây giờ thì đầu vẫn còn đau nhức giống như là lúc đang bệnh vậy đó. Đúng rồi. Bạn biết không ạ? Zona nó sẽ tổn thương. Các bạn học rồi. Sơ đồ đường này, thầy lấy cái tay này, thầy rờ vô trong cái chảo nóng, xong mình rút cái tay lại á, thì nó sẽ thêm một cung phản xạ. Cung phản xạ này sẽ gồm có 2 cái dây thần kinh. 2 dây thần kinh ở tủy rất là quan trọng, đó là dây thần kinh hướng tâm và dây thần kinh ly tâm. Dây thần kinh hướng tâm của bạn chính là dây thần kinh đi về phía tủy sống, đúng chưa? Hay còn gọi là thần kinh cảm giác, mà dây thần kinh này là xuất phát từ da hoặc là từ các tuyến. Còn dây thần kinh mà khi đến tủy sống rồi nó sẽ đi ra tới lớp cơ, thì người ta gọi là thần kinh vận động hay còn gọi là thần kinh ly tâm. Thì con này nó sẽ tấn công vào thần kinh cảm giác của bạn. Nhớ cái này ha. Thì biến chứng của nó có thể là tổn thương các thần kinh ngoại biên, có thể là tổn thương các thần kinh tủy. Nhưng mà các bạn biết rằng là các dây thần kinh sọ não của chúng ta sau khi nó đến cuộc sống cổ, nó cũng mượn đường đi của các nhân dây thần kinh đó. Các bạn học bó tháp rồi, bó ngoại tháp rồi, bó trám gai, bó tiền đình, bó mám gai, đúng không? Nó cũng mượn đường đi của các sợi thần kinh sọ đó các bạn. Cho nên khi nó tổn thương thì nó cũng tổn thương những cái cơ quan chi phối, ví dụ như kinh số 2 hoặc là kinh số 6 hoặc là kinh số 3, số 4, vùng mắt chẳng hạn. Bệnh nhân vẫn có nguy cơ là đau nhức cái vùng cơ ở vùng mắt hoặc là vùng da ở vùng mắt. Tất nhiên nó tổn thương thần kinh ngoại biên mà các bạn. Cho nên bệnh nhân sẽ có trường hợp đau như vậy đó, được chưa? Thầy ơi, nếu mà như vậy nhìn trên cái hình đó thầy, nó có những cái mụn nước thì cái đó nó có lan rộng ra không thầy? Nó lan theo hướng đường đi của thần kinh, tùy theo cái mức độ virus của bạn nó như thế nào và sức đề kháng của bạn ra sao. Thì chúng ta vẫn sử dụng thuốc kháng virus là một nè. Thứ hai, chúng ta vẫn nâng sức đề kháng, quan trọng là cái nâng sức đề kháng, được chưa? Và tất nhiên khi cơ thể bạn hồi phục sức đề kháng thì mật độ virus nó sẽ giảm trong máu, nó đi về hệ bạch huyết, cho nên những triệu chứng này nó sẽ giảm xuống. Và khi mà bạn bị vết thương như thế này thì chúng ta cũng ngăn nước ngăn gió để tránh cái tình trạng chúng ta bị bội nhiễm da. Các bạn nhớ ha, nếu các bạn chăm sóc tốt thì những cái vết này gần như nó không để lại cái sẹo gì cho bạn cả, được chưa? Nó lan theo đường đi của thần kinh bạn, nó có thể lan tới tận cánh tay luôn. Nếu như nó tổn thương ở vùng cái C4, C5, C6, C7, C8, nó lan tận đến cánh tay luôn đó các bạn. Tức là nó tác động vào cái dây thần kinh nào thì nó cứ đi theo thần kinh đó. Đúng nó lan rồi, ra. Và nó chỉ đi theo một nhánh của đường thần kinh đó, nó không đi qua nhánh đối diện. Các bạn nhớ này ha. Có nhiều trường hợp các bạn, nó đi trên đường đi vô tình nó cũng bị đả thực bào, nhưng mà nó vẫn còn tồn tại. Có thể là nó xuất hiện cái mảng không gần cột sống lưng đâu bạn, có thể là một mảng nhỏ xíu ở ngay vai thôi, nó rất là nhức và rất là rát. Các bạn nhớ này ha, chỉ một mảng rất là nhỏ thôi, được chưa? Đó là một cái dấu hiệu thoáng qua thôi, các bạn hình dung ra điều đó. Như vậy là nếu như mình mà giảm cái kháng thể, mình giảm sức đề kháng là mình sẽ bị lại. Đúng rồi, tức là chúng ta cứ suy giảm sức đề kháng. Cho nên các bạn thấy rằng là tại sao ngày hôm nay da của chúng ta như thế này, ngày sau chúng ta cái sức đề kháng ảnh hưởng rất là nhiều các bạn. Cho nên trong những cái bệnh lý truyền nhiễm nữa, đặc biệt như thế, người ta phải tăng cường sức đề kháng lên là như vậy đó, được chưa? Thì đối với căn bệnh thủy đậu thì chúng ta tập trung vô cái gì? Thuốc kháng virus. Nhưng mà đối với zona thần kinh thì chúng ta lại tập trung vô chế độ ăn uống và nghỉ ngơi. Các bạn nhớ này ha, để chúng tăng cái sức đề kháng nó lên. Mặc dù nó cũng là một cái chủng của cái varicella zoster gây ra. Các bạn nhớ này. Không có đi khoáng gì hết nha, khoáng có chừng nó nhiễm trùng, thầy nói trước với các bạn nha. Khoáng là người ta làm cái gì thầy nói theo một câu là phi khoa học, được chưa? Thấy học dày xong rồi có nhiều người vẫn áp dụng những cái dân gian thông thường, chắc nhiều người ghét không thầy Phú lắm, tôi biết đó, nhưng kệ, đó là chuyện của anh chị. Bệnh tiếp theo là bệnh dịch hạch. Bệnh dịch hạch nghe chưa? Nghe rồi đúng không? Bệnh do con gì nó lây cho mình á? Chuột. Chét. Chuột ạ. Bò chét. Chuột. Bò chét. Chuột. Rồi, thầy có một câu hỏi tình huống như sau nè. Bây giờ có một cái người, không phải câu hỏi tình huống nữa mà thầy thấy rồi. Ngày xưa thầy làm cấp cứu đó các bạn. Cái hai đứa nhỏ đó, nó ở nhà nó bị chuột cắn các bạn, đêm đó. Cắn sao mà các bạn biết rồi, con gái sức nó yếu nữa vân vân, cắn xong có vết thương. Sáng ngày hôm sau nó sốt lên bạn, bắt đầu lên trên cái cổ nó này các bạn, trộn nổi hạch lên nè, cái miệng của nó hạch lên, khám ra hạch đàng hoàng, gọi là hạch ngoại vi đó các bạn. Khi bạn sốt các bạn thấy cơ thể chúng ta hay chạy hạch lắm đúng không? Hạch ở trán, ở cằm, ở họng nè, hoặc là ở bên cột sống thắt lưng nè, hoặc là ở các vùng ngoại vi đều có hết.
Ồ, nó kêu là tối em bị chuột cắn xong giờ nó sốt, bây giờ chạy hạch lên, em sợ dịch hạch quá, bây giờ điều trị cho em với. Có không các bạn? Phải dịch hạch không? Không. Gì là không ạ? Chuột nó cắn nó, xong nó sốt, nó chạy hạch lên đó, dịch hạch chứ cái gì nữa. Phải rồi. Trong thầy mô tả cho bạn nè, trong cái bài hôm nay các bạn học là côn trùng truyền bệnh đúng không? Chúng ta có cái bệnh liên quan đến dịch hạch nữa, tức là bệnh dịch hạch các bạn sẽ được học trong bài này là một bài riêng luôn. Thì nó sẽ gồm có các thể gì, cái triệu chứng gì được học luôn. Giờ thầy mô tả cho bạn trước ha. Dịch hạch á, là cái tác nhân gây bệnh của bạn á, là một loại vi khuẩn. Vi khuẩn này tên là vi khuẩn Yersinia. Các bạn nhớ điều này ha. Yersinia. Thì cái vi khuẩn dịch hạch á, nó tấn công cơ thể chúng ta bằng cách nào? Con vi khuẩn dịch hạch này nó có nằm ở trong máu của con chuột đó các bạn, hoặc là một cái loài gặm nhấm, ví dụ như là con chó nó cũng có này các bạn, thậm chí là con thỏ nó cũng có này, mà thông thường là chuột. Tại vì bọ chít của bạn á, sau này các bạn sẽ thấy là bọ chít nó chia làm nhiều loại lắm. Bữa sau các bạn học bọ chít chuột, bọ chít mèo này vân vân, nhưng chỉ có bọ chít chuột thôi nó có khả năng nó mang được con vi khuẩn Yersinia này từ trong máu của con chuột đó. Cho nên lý do tại sao bạn cũng bị chính con bọ chít của chó nó cắn á, mà chúng ta là không ít có bị bệnh. Các bạn nhớ này ha. Rồi đối với bọ chít chuột nha, thì sau khi nó đốt con chuột đó bạn, thì sau đó nó chuyển sang đốt người mình bị dịch hạch rồi, hoảng câu luôn, lây qua đường nào ai biết? Đường máu. Đường máu. Vậy bây giờ cái câu mà thầy đặt ra rằng là con chuột nó cắn trực tiếp cái con người này mà giả sử bị dịch hạch thì nó là đường nào ai biết? Da niêm mạc. Da niêm. Bệnh dịch hạch là bệnh lây qua đường máu hết rồi, các bạn tự kết luận thầy nha. Vậy vì con chuột nó cắn chúng ta có bị dịch hạch hay không? Thì bạn trả lời sao? Dạ không bị ạ. Mà tại sao cắn xong rồi ngày sau con nhỏ nó cũng sốt lên, nó chạy hạch đó? Cắn xong đó là một vết thương ạ. Đúng rồi, một vết thương nhiễm trùng thì triệu chứng nó cũng là sốt, cũng chạy hạch như bao vết thương khác. Chúng ta chăm sóc nó như là một loại vết thương, và tất nhiên có vết thương thì chúng ta cũng phải có nguy cơ uốn ván, các bạn nhớ điều này ha. Cho nên chúng ta hiểu cái cơ chế là vậy đó. Thầy không dạy sâu vô bệnh dịch hạch, vì sao? Vì các bạn sẽ được học trong cái bài sau là bài phòng chống các côn trùng truyền bệnh, có phòng chống con bọ chét, nó liên quan đến bệnh dịch hạch, được chưa? Dịch hạch nó chia ra nhiều thể lắm các bạn. Đây là thể hạch nè, nó còn thể phổi, là thể nhiễm trùng huyết nữa, vân vân. Rồi đáp ứng miễn dịch như thế nào? Tự điền. Đường lây truyền của bạn là đường nào? Tự điền. Hình thức là cái gì? Tự điền. Giải thích hết rồi ha. Mai mốt các bạn kiểm tra nha, thầy chiếu slide, nhiệm vụ các bạn làm thôi, tích đến đâu tích đến đó. Như các bạn nào mà học năm 2 rồi, như lớp khóa 10 các bạn sẽ biết được cái hình thức kiểm tra. Cho nên các bạn cố gắng keep bài về học lại, được chưa? Rồi bây giờ mình học một bệnh lậu nữa đi, rồi xong các bạn suy nghĩ, buổi sau chúng ta học tiếp. Rồi bệnh tiếp theo là bệnh lậu, nghe chưa? Đối với bệnh lậu và bệnh giang mai, các bạn thấy là căn bệnh nó liên quan đến vấn đề hoa liễu đúng không? Và giang mai thường các bạn sẽ gặp ở đối tượng người nam, tất nhiên nam nữ đều gặp cả, nhưng mà thường gặp ở đối tượng người nam. Còn đối với bệnh lậu thường các bạn sẽ gặp ở đối tượng người nữ nha các bạn nha, tất nhiên nam nữ đều gặp cả. Bệnh lậu là một cái bệnh truyền nhiễm do một loại vi khuẩn Neisseria. Bệnh này gây nên tình trạng đó là viêm niệu đạo hoặc là viêm cổ tử cung ở người nữ, mà biểu hiện những cái triệu chứng là bạn tiểu mũ. Sau này những cái bệnh nhân mà có trường hợp họ tiểu mũ đó các bạn, thì bắt buộc người ta phải chẩn đoán một trong hai trường hợp, tức là tiểu mũ không do lậu và tiểu mũ do lậu, được chưa? Và các bạn biết rồi, vi khuẩn thì tất nhiên đáp ứng miễn dịch không bền vững, cho nên lúc này các bạn điều trị có thể tái phát lại. Và khi các bạn điều trị những bệnh như là giang mai lậu thì chúng ta phải điều trị chung cho cả bạn tình nữa nha, các bạn nhớ này ha. Rồi thứ nhất đó là vi khuẩn. Thầy nói các bạn hiểu nè, con giang mai cái hình thái của nó khi chúng ta soi á, thì chúng ta thấy nó là một loại vi khuẩn nó xoắn như thế này, thì người ta gọi là xoắn khuẩn giang mai, đúng chưa? Hay gọi là xoắn khuẩn Treponema. Còn đối với con lậu á, khi các bạn soi, các bạn nhuộm lên á, thì nó lại là cầu khuẩn á, nhưng mà cầu khuẩn nó tồn tại thành từng đôi với nhau á các bạn, cho nên người ta gọi đó là song cầu lậu, hay còn gọi là song cầu Neisseria, mà các bạn nhớ ha. Cho nên sau này nếu như các bạn mà được học vi sinh, sau này lên đại học các bạn á, đi nhìn từng con á, các bạn sẽ biết rằng cái con đó là con gì luôn kìa. Là chúng ta khi người ta họ làm giải phẫu bệnh cũng như là họ xét nghiệm á, họ biết rằng đó là bệnh gì, đúng không nào? Rồi thì đối với bệnh lậu theo bạn nó lây qua đường gì? Quan hệ tình dục không an toàn. Da niêm mạc.
Bệnh da niêm mạc nó có lây như đường máu như bệnh giang mai không bạn? Không. Không lây trong đường máu, có nghĩa rằng là con vi khuẩn này nó không có nằm trong máu giống như là con giang mai, đúng không? Giang mai có trong máu không bạn? Có mà, hoàn toàn. Các bạn nhớ ha, đó là bệnh lậu, được chưa? Rồi các bạn còn 3 căn bệnh nữa, bữa sau các bạn học tiếp với học phần sau luôn. Các bạn có thắc mắc gì các bạn hỏi. Các bạn có thắc mắc gì các bạn hỏi. Bữa sau Thầy chúng ta ơi, học tiếp. nghe thầy giảng thì hiểu ạ, nhưng mà nội dung rất là nhiều. Thì nếu để ôn tập lại ấy, thì phải có cái slide ấy, thì nó dễ ôn tập hơn. Chứ nếu mà nhiều lúc cũng không thể, máy nó bị out ra ấy, rồi hoặc là hết pin Rồi, thì hiểu. nó không tiếp nghĩa được. Rồi, ok, hiểu chị. Có nghĩ rằng là như thế này, các anh chị về anh chị kể các bạn đó, không nhất thiết là bài này mà chúng ta còn bài trước hoặc là bài sau nữa, đúng không? Cuối cùng của anh chị là chỉ cái đưa cái slide thôi, đúng không? Đúng không? Không phải, nghĩa là nó có cái đề cương, cái kiến thức quá trình học mà nó quên ấy, thì mình nhìn để mình nhớ ra cái đoạn này mình phải ôn lại. Rồi, ok. Rồi, vậy là các anh chị mong muốn có slide sai thiết như thế thì mình sẽ gửi cho anh chị slide. Cái slide đâu giải quyết được vấn đề gì đâu thầy, chỉ có cái sườn không à. Đúng rồi, thật sự nếu anh chị học mình anh chị biết đa số slide của mình toàn hình không, nhiều cái đọc vô không hiểu cái gì không. Nhưng mà nó nhắc cho nhớ lại. Thì bây giờ anh chị muốn mình gửi slide thì mình gửi slide. Anh chị muốn mình gửi cái gì? Chủ yếu cái bài giảng này thôi, nghe không kịp, đi không kịp, chứ còn mấy slide thì có mấy chữ viết lại là được thôi. Thầy có ghi âm lại mà. Quên rồi, từ chiều giờ quên ghi âm rồi. Cái ý của chị là cái tài liệu chỉ giống như là cái địa phương hoặc là cái tài liệu giấy A4 để thầy chứ phải mấy cái slide, tại vì cái tài liệu nó có nội dung chi tiết hơn cái slide chỉ là cái sườn thôi. Một cái thứ hai nữa là hồi nãy em cố report lại, tại thầy nói nhanh em hiểu bài nhưng mà không có ghi chép đầy đủ, thì có report lại trên máy nhưng mà thầy không có đồng ý cho report cho nên cũng không có thu lại được cái gì. Rồi, thầy cho xin cái bài ghi âm. Giáo trình vệ sinh phòng bệnh đã gửi cho anh chị, tức là môn học nào anh chị cũng có giáo trình, đó là tài liệu của anh chị, đúng không? Còn về phần slide là nói rõ anh chị ha, là tùy giáo viên, có người họ muốn cho anh chị cũng được, có người họ muốn gửi hay không đó là chuyện, nhưng mà giáo trình là anh chị phải có rồi. Thì giáo trình mình đã gửi cho một bạn rồi, được chưa? Tất nhiên trong giáo trình thì sẽ được khai triển ra rất là nhiều khía cạnh. Nhiều khi các anh chị đọc giáo trình chưa chắc anh chị đã hiểu, hoặc là nhiều khi trong giáo trình nó chỉ dừng lại ở một cái mức độ cơ bản đó thôi, nó không có khai triển sâu ra được. Quan trọng cái thì đúng là cái chúng ta học tiếp xúc trực tiếp vậy thì nó mới cụ thể được. Còn giáo trình thầy đã gửi rồi nha, một bạn nào xin giáo trình rồi thầy đã gửi một người rồi, nhiệm vụ người đó là send cho toàn bộ các bạn, chứ thầy đâu có phải đi gửi cho từng bạn được đâu, đúng chưa? Giáo trình thầy đã gửi, bạn nào được thầy gửi rồi thì các bạn chia sẻ lại cho bạn khác. Đúng chưa? Chứ bây giờ các bạn kêu thầy gửi là thầy gửi gì? Bây giờ giáo trình là giáo trình chung rồi gửi. Slide bây giờ muốn thì cũng gửi luôn. Giờ không biết gì hết. Chứ giờ thầy muốn gửi cái gì nữa? Cảm ơn thầy nhiều. Thì ấy là nói như vậy là anh chị thôi. Chứ giờ thầy cũng chả biết thầy gửi cái gì nữa. Thầy nói với các bạn á, nhiều người họ dạy các bạn, có người là trong slide có đầy đủ kiến thức, nhưng mà thật sự có nhiều slide các bạn chỉ là mang tính chất là cái gợi ý thôi, để người ta họ khai triển, để họ giảng dạy thôi. Quan trọng là cái mình nghe nữa kìa. Chứ giờ kêu thầy gửi, hay là kêu thầy gửi những cái gì sách của thầy có cho các bạn hả? Chưa chắc các bạn đọc các bạn hiểu đâu. Đó, cho nên nói cho mình rõ ràng. Chứ giáo trình là gửi rồi nha. Nó quan trọng là bài nghe đó. Bài nghe nói rồi quên ghi âm. Lỗi do anh chị, đừng nói cho mình. Ban đầu vô không chịu dặn thầy ghi âm chi. Những cái lớp khác ban đầu vô là dặn, tại vì mình rất là quên cái chuyện này các bạn. Vậy hồi giờ kêu gửi bạn ghi âm, quên ghi âm mất rồi. Vậy là nay không có ghi âm luôn rồi. Mấy bài trước thầy đều gửi ghi âm cho từng bạn rồi. Thầy nói với bạn nè, mỗi lần dạy một cái này kéo dài tới 3 tiếng, thì khi mà xong bắt đầu bài thầy phải giải nén gần 30 phút lần các bạn. Sau khi giải nén xong đi gửi nữa, gửi lên cái đó nó chạy lần phải là 30 phút nữa cho một người thôi, sau đó người đó sẽ send lại cho toàn bộ.
chứ bây giờ thầy cũng chả biết mặt của bạn bây giờ trên bạn nào kén sự lớp nhiều này nọ thì chị gửi, thì bạn đã nhận được rồi thì bạn đã đi send lại giùm cho thầy, chứ giờ thầy không phải là đi gửi cho nhiều người nữa, các bạn phải hiểu được điều đó, đúng không? Đã thầy không có thời gian rồi, một khi để giải nén mà thầy nói thẳng các bạn luôn, giải nén đúng không, cái máy tính của thầy 15 phút là nó tắt ở đây là đang chạy loa, đừng nó tắt một phát là dừng giải nén, xong bắt đầu mình phải cử động hoạt động là cái máy thì nó mới chạy lại lần nữa, đâu có thời gian chạy ra, mà đến khi giải xong rồi bắt đầu gửi cho bạn mất thời gian là 30 phút nữa, nó khổ kinh khủng lắm, đâu có hiện đâu bạn, được chưa? Rồi má thầy cổ đó, cho nên bạn nào tự giác cho thầy, chứ không phải là thầy đâu có gửi cho các bạn, thầy làm hết rồi, cái gì thầy cũng làm một cách bình thường, thầy chỉ cần nói send cho thêm các bạn nha, đó, như thế là xong rồi. Còn bạn nào làm thì các bạn nói giải quyết cho thầy. Rồi các bạn y sĩ mới đâu ở lại gặp thầy nói chuyện nào, có ở đó không? Các bạn số mà hồi nãy kêu thầy thêm tên vào đó. Dạ có. Rồi thầy thông báo cho bạn một số các bạn mới nhập học đúng không? Dạ. Đi khai giảng chưa? Rồi các anh chị khác mình có thể nghỉ, các bạn y sĩ ở lại thầy. Dạ. Các anh chị khác có thể nghỉ nha. Dạ chào thầy, cảm ơn thầy. Rồi chào anh chị. Y sĩ mới ở lại, còn y sĩ cũ nghỉ hả thầy? Các bạn mà y sĩ cũ các bạn biết được nội quy thông tin rồi, còn các bạn mới thì ở đây để thầy thông báo cho các bạn đó biết nào. Dạ rồi, em chào thầy ạ. Rồi chào các bạn. Em chào thầy ạ. Rồi chào các anh chị, chào các bạn. Chào thầy giáo, mình bên CT 12 học cổ truyền đấy thầy. Sao anh? Vâng, thì có phải họp không thầy hay là không phải là họp, mà chẳng qua là có những các bạn mới nhập học thì mình thông báo cho các bạn về cách học như thế nào, cũng như là cái thông báo thông tin nó ra sao đó mà. Các anh chị biết rồi thì các anh chị không cần đâu. Các bạn đó là chưa được khai giảng đúng không? Các bạn chưa được khai giảng cho nên thầy Phương chưa thông báo cho các bạn đúng không? Các bạn mới nào? Dạ chưa. Ủa là các em đăng ký xong các em vô thầy cô cung cấp cho các bạn là cái thơ khóa biểu rồi xong các bạn đi học luôn vậy hả? Đúng không? Dạ. Rồi các bạn khác có thể được nghỉ. Rồi thầy nói với các bạn một xíu nào. Các bạn là lớp y sĩ thì đối với lớp y sĩ của bạn hiện tại là bạn Anh ơi có đó không em? Bạn nào có trong nhóm của lớp của bạn thêm thông tin những bạn này vào là bạn Anh hiện tại đang là kén sự lớp y sĩ ở trong lớp của bạn đó, thì có gì các bạn thông báo. Hiện tại là mình đang học online cho nên các bạn chưa tương tự gặp nhau được đúng không? Rồi mai mốt các bạn sẽ học ở trên trường thì các bạn biết nhau sau. Thì thầy sẽ nói cho bạn số thông tin như sau nào. Thì y sĩ của bạn thời gian học đó là 2 năm và các bạn sẽ học theo hình thức tín chỉ. Như những trường khác thì các bạn phải đi đăng ký tín chỉ, nhưng ở trường y thì các bạn sẽ được thầy cô cũng như là phòng đào tạo họ sẽ lên kế hoạch dạy cho bạn, cho nên bạn không phải đăng ký tín chỉ gì cả. Thứ nhất. Thứ hai, các bạn cần phải hiểu như sau nè. Đối với lại là quá trình học của bạn á, mỗi môn thì nó sẽ có 2 cột điểm, được chưa? 2 cột điểm ở đây rằng là gì? Một đó là cột điểm trong quá trình học tập, và 2 đó là cột điểm thi của bạn. Thì đối với cái cột điểm trong quá trình học tập thì nó sẽ có 2 con điểm nhỏ nữa. Thứ nhất đó là điểm 15 phút và thứ hai đó là điểm mục tiết. Điểm 15 phút của bạn là hệ số 1, điểm mục tiết của bạn là hệ số 2. Điểm 15 phút ví dụ như thầy cho kiểm tra bất kỳ lúc nào, các bạn kiểm tra bạn lấy điểm. Còn điểm mục tiết là cái điểm mà các bạn kết thúc cái môn học đó. Ví dụ như môn A các bạn học 6 buổi, môn B các bạn học 10 buổi, thì cái buổi thứ 6 và buổi thứ 10 đó, cuối cùng đó thì bạn sẽ làm bài kiểm tra kết thúc môn. Đó gọi là điểm kiểm tra mục tiết, nó sẽ là hệ số 2, được chưa? Vậy trong quá trình học tập các bạn sẽ có trước là điểm 15 phút và điểm mục tiết. Điểm 15 phút nhân 1 cộng điểm mục tiết nhân 2, tổng bao nhiêu các bạn chia cho 3. Được không nào? Là ra cái điểm trung bình học của bạn. Nếu như điểm này nó dưới 5 phẩy thì các bạn buộc phải đóng tiền kiểm tra bổ sung lại. Được chưa? Còn nếu trên 5 phẩy thì các bạn được tham gia kỳ thi. Còn nếu dưới 5 điểm các bạn kiểm tra bổ sung lại mà không được lên 5 nữa thì các bạn sẽ không được hoàn thành bài thi đâu. Rồi, vậy thầy nói cho bạn hiểu ha. Vậy đó là quá trình học tập của bạn. Sau đó các bạn sẽ đến cuối kỳ các bạn sẽ tham gia một kỳ thi của cái môn đó. Thì kỳ thi của môn được bao nhiêu điểm?
cộng thêm cái điểm trung bình trong quá trình bạn học thì nó sẽ chia tỷ lệ như sau. Trong quá trình học của bạn là 40%, còn điểm thi của bạn sẽ là 60%. Vậy trong quá trình học của bạn trung bình ra các bạn được bao nhiêu? Các bạn sẽ nhân cho 0,4, đúng nào? Cộng cho điểm thi của bạn nhân 0,6, nó sẽ ra tổng điểm của bạn. Nếu trên 5 thì các bạn sẽ qua môn, dưới thì các bạn sẽ rớt môn, được chưa? Rớt thì các bạn thi lại. Đúng ra theo hình thức tín chỉ là các bạn phải học lại, nhưng mà trường mình sẽ thi lại. Các bạn sẽ có 350 một tín chỉ. Cho nên ví dụ một môn 2 tín chỉ thì môn đó sẽ là 700.000. 4 tín chỉ nó sẽ là 1,4 triệu. Ví dụ như thế, nếu bạn rớt môn thi lại mà bị rớt luôn thì các bạn sẽ đóng tiền như thế. Ví dụ như vậy, được chưa? Rồi, cái thứ nhất. Cái thứ hai, mỗi môn của bạn á thì nó sẽ học dựa trên số buổi là số tín chỉ. Thì cái kế hoạch chương trình đó các bạn có thể xin phòng đào tạo cho mình cái danh sách đó là các môn học và môn đó là bao nhiêu tín chỉ, có hết, được không? Cái thứ hai nữa rằng là trong quá trình học tài liệu thì sẽ được xem cho một hoặc là cái sự lớp. Các bạn sẽ kêu các sự lớp đó xem lại trong nhóm và các bạn có thể photo, các bạn tự học, được chưa? Học ở bậc đây rồi các bạn tự ghét hết, không có ai can thiệp vô chính các bạn nhiều đâu. Thậm chí là chỉ có cái sự lớp làm việc với bạn thôi, chứ không có giáo viên chủ nhiệm gì hoặc là cái thầy cô đi nhắc nhở các bạn nữa. Các bạn nhớ điều này ha. Thì đó là một số vấn đề thầy nhắc cho các bạn. Khi nào trường mình có thông tin chính thức của ủy ban là được phép tự trường thì các bạn sẽ được tự trường. Và hiện tại các bạn vẫn cứ học online theo lịch khóa biểu. Cái thứ ba quan trọng nữa rằng là thời khóa biểu luôn được update liên tục. Ý có nghĩa rằng là sao? Không phải ngày hôm nay bạn coi thời khóa biểu rằng là nó như thế, là cứ bạn chụp màn hình luôn rồi sau bắt đầu các bạn cứ theo lịch đó mà học. Không có nha các bạn nha. Bởi vì nó phụ thuộc rất là nhiều, như thầy cô chẳng hạn. Bởi vì các bạn biết rồi, người giảng viên dạy bên y đa phần là các bác sĩ họ làm ở các viện nghiên cứu cũng như bệnh viện rất là nhiều, cho nên họ có thể là thay đổi lịch rất là nhiều. Cho nên các bạn cập nhật như thế này, tối ngày hôm sau, ví dụ ngày mai bạn học thì tối nay các bạn phải cập nhật lại một lần nữa coi thử có sự thay đổi gì không. Ví dụ sau này các bạn đi học chẳng hạn, bạn học phòng ví dụ LT05 mà vào tối đó mà chẳng hạn có một cái vấn đề gì đó, bạn phải chuyển sang khu C6 chẳng hạn, thì bạn phải biết được các bạn đi ở phòng nào hoặc là cái môn đó nó được đổi thành môn gì. Cho nên tuyệt đối không được chụp màn hình. Cái điều này ha, chụp màn hình thì các bạn nó chỉ mang tính chất tại thời điểm đó thôi, cho nên chúng ta phải cập nhật thời khóa biểu liên tục. Tương tự như thế trong quá trình học này, cái mã ID của bạn cũng vậy đó. Nhiều khi các bạn vô cái mã cũ nó bị sao, tại vì thầy đưa cái mã ID mới, đúng không? Đó, cho nên các bạn hình dung ra điều này chưa? Rồi, thì bây giờ các bạn cần liên lạc lại với bạn nào mà ở lớp y sĩ đó, cho các bạn vô trong cái nhóm của lớp để các bạn tìm hiểu thông tin này nọ, vân vân, và các bạn cứ hoàn thành kỳ học như thế này. Rồi, các bạn có gì hỏi không nào? Thầy cho em hỏi đi ạ. Ví dụ như đang lúc học online này, em học môn này á, mà có nghĩa là em bận quá, em không chuẩn bị bài được mà kiểm tra không qua, thì đợt sau mà thầy dạy em lại học lại thì xin kiểm tra các thứ lại thì được đúng không thầy? Và mình có mất phí là như thế này, nó chỉ hiểu luôn. Có nghĩa rằng là đối với học lý thuyết các bạn chỉ được vắng không quá 30%, xin lỗi, các bạn không được nghỉ quá 30% số tiết. Còn học thực hành là các bạn tuyệt đối không được nghỉ buổi nào. Nếu như thực hành các bạn nghỉ bất kỳ một buổi là coi như bạn học lại. Còn đối với học lý thuyết các bạn vượt quá 30% số tiết thì bắt buộc các bạn cũng phải học lại. Học lại đây nó có hai cơ chế. Cơ chế thứ nhất là do các bạn đã nhập học rồi mà bạn không đi học thì các bạn phải đóng tiền. Còn cơ chế thứ hai á, là các bạn vô sau, thành ra bạn bị thiếu buổi là do các bạn vô nhập học sau, chứ không phải là do các bạn tự đẩy nghỉ học. Thì sau này các bạn sẽ được học bù. Việc mà ví dụ như là chị môn này 6 buổi đúng không? Chị chỉ có học buổi cuối cùng chị lên chị kiểm tra thôi, mà bài kiểm tra của chị là được 7 điểm. Thì nhà trường vẫn lấy cái bài điểm 7 của chị đó nhưng vẫn chưa công bố điểm cho chị đâu. Mà buộc chị phải hoàn thành đủ cái số buổi đó thì bài kiểm tra chị mới được công bố. Còn ngược lại nữa, mà nếu như mà chị đúng rồi, nếu như chứ đâu phải có khái niệm là chị đi học buổi cuối cùng mà chị kiểm tra đâu. Còn nếu như mà chị có điểm kiểm tra mà chị bắt buộc em tưởng là hủy luôn cái kết quả thi của cái buổi cuối cùng đó luôn, phải học lại từ đầu rồi thi lại từ đầu. Không chị, có nghĩa rằng là vậy, nếu như mà chị mà bài kiểm tra cuối cùng của chị thấp á, chị có thể lấy con điểm đó, hoặc là chị được tham gia lại một kỳ thi cuối cùng nữa. Chị hiểu đó không? Hiểu rồi. Tức là chị chọn một trong hai mà. Không, em hiểu ý thầy nói, nhưng mà ý em nói là ví dụ em học đủ, tham gia đủ hết, nhưng mà có khi là lúc đó em bận quá, em học bài nó chưa kỹ, em kiểm tra điểm nó thấp, em xin hủy lại toàn bộ ấy, học lại đợt nữa cũng vào đợt online này thì em có mất phí gì không ạ? Tất nhiên rồi, mình nói như thế này nè, nếu mà chị đăng ký chị học lại á, ở trên online này thì kiểu như là có một số anh chị đã được học rồi nè, anh chị vẫn vào đây anh chị học á, thì kiểu như để tăng kiến thức á thì không sao. Còn việc như mà chị đã có bài rồi đúng không,
Mà Dạ chị đúng rồi, chị nhưng học mà lại chị mục đích là chị cải thiện điểm đúng không? dạ đúng rồi ạ. Thì tôi sẽ lấy cái điểm nào mà chị cao nhất thì tôi sẽ lấy thôi, với điều kiện là chị phải đi học đầy đủ. Dạ dạ em hiểu ạ. Dạ em cảm ơn thầy ạ. Rồi xong ha. Rồi Dạ các thầy bạn có ơi, gì hỏi cái này tí xíu rồi thầy. Là cái người mà bị HIV mà người ta uống, mà người ta hay nói là uống để nâng cái con CD4 đó thầy, là cái thuốc thầy đang nói đó phải không thầy? ARV đúng rồi chị. Khi chị uống ARV chị phải đạt hai cái mục đích. Mục đích thứ nhất là chị giảm cái số lượng virus xuống, người ta gọi là giảm tải lượng xuống. Mà tải lượng virus của chị mà dưới 20 á thì nó là an toàn. Có nghĩa rằng là trong quá trình tức là nó không có khả năng lây nhiễm cao là tải lượng. Và cái vấn đề thứ hai chị uống ARV với mục đích đó là gì? Mình nâng cái dòng tế bào CD4 lên. CD4 mình càng cao thì khả năng miễn dịch của chúng ta càng lớn, cho nên chúng ta sẽ tránh được những cái tình trạng bệnh. Vậy ARV nó là một cái nhóm gọi là điều trị bệnh nhân HIV, nhưng trong ARV rất nhiều thuốc, chị nhớ không? Là toàn là những thuốc ức chế virus không, có thể phải chịu phải uống đến 3 loại thuốc phối hợp lại với nhau. Nên mình uống ARV có hai mục đích, đó là giảm số lượng virus, nâng cái CD4 lên. Dạ, rồi có ý nữa là khi mà thầy nãy thầy nói đó là mình uống những cái đó thì nó rất hại vào cho gan với thận. Đúng rồi. Thì khi mình có nghe một số người nói là nếu như mà bị hại gan nhiều với thận nhiều thì tăng cường uống vitamin E thì nó giảm đi, thì nó có không thầy? Không, chị hiểu lầm rồi em. Vitamin E trong cơ thể của mình đó là nó phối hợp cùng với collagen để tạo tổ chức da và tổ chức gan. Vitamin là cái gì? Là cái nó chỉ cần đủ trong cơ thể, còn dư hoặc là nó thừa thì cơ thể chúng ta gần như không có sử dụng được cái lượng vitamin đó. Thì vitamin ở trong gan, trong E là một loại vitamin tan được trong dầu. Nó không có liên quan gì việc nó giúp cho gan của chúng ta hồi phục khỏe lại hơn cả. Mà việc muốn gan cho chị hồi phục khỏe hơn hay không á là chị phải giảm cái năng suất hoạt động của gan. Bằng cách đó là gì? Ví dụ như là thuốc này nó đi qua gan nó tăng năng suất lên, mà chúng ta không thể giảm được lượng thuốc này thì chúng ta sẽ hạn chế, đó là sử dụng những các kích thích như là bia rượu chẳng hạn, ăn nhiều những thực phẩm rau xanh. Còn việc vitamin E chị dùng không đúng chỉ định nó cũng chẳng có tác dụng gì, mà vitamin E cái chức năng chính của nó là tăng cái tế bào tạo ra cái lớp lipid ở trên bề mặt da của mình nhiều hơn, cho nên điều đó không có đúng đâu nha chị nha. Dạ cảm ơn thầy. Dạ hỏi thầy vậy thôi. Rồi sao nữa chị? Dạ em cảm ơn thầy ạ. Đúng rồi, bạn Ngọc Anh hiện tại là đúng ra các bạn sẽ có ba người cán sự lớp nhé, nhưng mà hiện tại là chưa có cơ hội, cho nên là thầy chưa có điều kiện nên chỉ phân bạn Ngọc Anh quản lý lớp các bạn tạm thời, đó là lớp y sĩ, cho nên cái gì các bạn cứ qua Ngọc Anh hết cho thầy. Rồi các bạn không có gì hỏi nữa thì chúng ta nghỉ. Dạ chào thầy ạ. Rồi, Chào thầy ạ. Chào thầy ạ. Chào chị nha. Chào thầy ạ. Rồi chào anh chị.